Bấm đi em. Năn nỉ bấm đi. Trời ơi sao bấm bấm. Đi lên hai đi em với ảnh cũng có nhiều cái tương đồng, nhưng mà em thấy ảnh không có cái sự lập trường. Lập trường quá trời đó. Lập trường ngồi lại bấm giùm tôi cái đi. Năn nỉ á, anh nói em nghe nha, chưa bao giờ năn nỉ như thế. Bạn rất là dễ thương luôn á, khó tìm lắm á. Bấm đi em. Bấm đi mà. Được đó. Dạ. Anh tin rằng em sẽ hạnh phúc. Anh bảo đảm bao luôn. Bấm đi em. Cho em suy nghĩ lại. Mình tên là Lâm Quang Nhiên. Mình là nhân viên kế toán kiêm thủ kho. Kế toán kiêm thủ kho là to thủ trưởng luôn á. Bạn quê ở đâu? Mình sinh ra thành phố Hồ Chí Minh và quê ở thành phố luôn. Mời em gái giới thiệu. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Em tên Phạm Thị Thanh Lan, năm nay 30 tuổi. Quê em ở Tiền Giang. Tiền Giang. Hiện tại em là nhân viên phòng khám nhi ở quận 7 ạ. Điểm mạnh điểm yếu của em trong công việc, trong cuộc sống là cái gì? Em biết nấu ăn, có một chút xíu kỹ tính. Kỹ đến mức độ nào? Cộng tóc rớt dưới đất thì em cũng lụm. Trời đất ơi, em coi vòng vòng chị có cộng nào em lụm Dạ chị. không, em không có đến nỗi như thế. Không, nói chung em kỹ tính là tốt em. Chứ sáng anh ăn phở ngoài kia có 3-4 con tóc rớt vô phở mà cô đó, cô thấy cô không lụm gì chứ á. Mốt anh dẫn em qua cho quán phở nha. Rồi bạn nam. Em không biết hút thuốc, không biết uống rượu, không biết cờ bạc luôn. Một cọng tóc rơi xuống em có lụm không? Không. Không. Tiền rớt em mới lụm. Em quen mấy mối tình rồi? Một mối tình thời sinh viên với một mối tình cách đây 2 năm. Quen một thời gian mình thấy nhiều quan điểm trái ngược nhau. Không hợp, bỏ. Chia tay. Còn bạn gái? Dạ, em trải qua 2 mối tình ạ. Ảnh có cái suy nghĩ là lên Sài Gòn em sẽ gặp một cái người là tốt hơn ảnh á. Có những người đàn ông đó người ta không đủ tự tin Dạ, vào bản không thân. đủ tự tin và không có niềm tin ở em. Mong muốn của em gái tìm người bạn trai như thế nào? Biết quan tâm và chia sẻ. Không nhất thiết là phải đẹp trai này nọ. Em ghét nhất cái tật xấu người đàn ông là gì? Tính lằng nhằng. Khoảng bao lâu thì mình có thể cưới nhau được? Ra duyên ạ. Ra duyên cưới em hả? Dạ. Rồi, để anh xem cái bạn trai này có tính lăng nhăng không? Có không em? Em không có, tại vì quan niệm về tình yêu của em là chung thủy ngay thẳng, có gì nói hết. Một cô gái thế nào em thích? Theo em là đó là một người lễ phép, cư xử gia giáo. Tại vì em sống chung với anh chị trong một ngôi nhà thì mấy nàng dâu chia sẻ công việc với nhau. Em thì phụ, nàng rửa chén thì em nấu cơm, vậy thôi. Nhưng mà phải ở chung với các chị dâu khác hả? Tại vì đó là ngôi nhà tổ mà anh. Nhà rộng không? Nhà rộng, biệt thự. Biệt thự được. Em ghét nhất phụ nữ về điều gì? Nói nhiều, nói ghét nhiều khi mệt luôn. lỗ tai em luôn nghe bùng bùng. Rồi không thích gì ở phụ nữ nữa? Em thích phụ nữ ăn mặc theo kiểu truyền thống. Tại vì gia đình em là gia đình truyền thống. Hỏi han không được? Dạ. Áo dài, áo viết rồi hay sao? Đi ăn tiệc thì áo đừng nó xẻ xuống quá. Hở chút được không? Hở chút được. Bỏ nút 2 nút được không? Không. Giờ màu đen mà mặc bỏ nút 2 nút là chuyện bình thường. Rồi ở nhà mặc cái gì? Dạ, ở nhà mặc quần sọt cũng được. Mặc váy được không? Mặc váy được. Áo 2 dây được không? Không được anh. 1 dây được không? Không được, kệ không được. Không có dây được không? Làm gì không vậy? Không mặc không được không? Trời ơi sao khó quá vậy trời. Có nhiêu tuổi đâu mà khó dữ vậy trời ơi trời. Gũi với bây giờ em yêu cô này quá trời quá đất luôn đó. Nhưng mà cô nói với em là giờ anh ơi, giờ nghèo khổ gì cũng được, mình ra mình mướn cái nhà trọ hay từ từ mình sắm cái nhà nhỏ nhỏ cũng được, hai chồng ở riêng. Tại vì đó là nhà tổ thì anh chị phải ở chung. Nếu mà em tách ra riêng thì không được chị. Sao không được? Thì em thì nhường nhà tổ cho mấy anh chị kia ở đi, em ra riêng em ở. Chứ lẽ giờ định suốt đời là sinh con đẻ cái rồi ở trong nhà tổ đó luôn. Rồi mấy anh chị kia cũng sinh con đẻ cái ở trong nhà tổ đó luôn, rồi mốt nó chật ních rồi sao? Đâu có, sau này sẽ xây miếng đất kế bên nữa. Kế bên nhà tổ có miếng đất nữa hả? Dạ. Miếng đất đó của ai? Miếng đất đó của gia đình. Mấy anh chị em hùng tiền lại để xây lên. Rồi cũng ở chung nữa, hùng tiền Dạ. xây chung lại ở chung nữa. Riêng được không? Muốn cái riêng chút xíu được không? Tại vì ở riêng này em không thích. Nói chung là em thích ở chung. Có gì mình chia sẻ công việc, quan tâm lẫn nhau. Mấy anh chị em tất cả? 5 anh chị em chị. Mấy trai mấy gái? 3 trai 2 gái chị. 3 trai 2 gái là hiện giờ tính là 5 anh chị em đó là ở chung với nhau hết luôn đó. Đâu có 2 chị gái gả ở ngoài rồi chị. Vậy 3 anh em với 3 chị 3 dâu là 6 người sẽ ở chung nhà đó, rồi sinh con đẻ cái là ở chung hết trong nhà tổ đó. Dạ. Ngang mấy mét, dài mấy mét? Dài 20 mét, ngang 10 mét. Ngang 10 mét, dài 20 mét. Rồi tính miếng đất chưa hay là mới cái nhà tổ không? Nhà tổ đó thôi. Rồi cái miếng đất ngang mấy mét, dài Cũng mấy vậy mét? luôn. Tổng cộng là coi như 20 mét ngang, 40 mét dài. Là 400 mét vuông. Công nhận tôi rảnh, ông này cũng dễ khai ghê, nó hỏi như khai trơn trọi. Được. Em nói em thật thà mà. Người thật thà. Nhưng mà anh nói với em á, cái đó là cao lắm á. Hiện thao này nếu cần chia cũng ngon lắm á. Đâu có.
Đó là nhà Nữa, tổ là biết nhà tổ rồi. Nhà tổ là không bán Thì nhà kìa. tổ có bán nhưng mà miếng đất kế bên ngon lắm á. Không có luôn. Miếng đất kế bên ngon, Miếng đất kế bên cũng không bán luôn. nhà cũng ngon Nhưng mà đó là cương quyết là không bán rồi. Nhà tổ nhưng mà đất cũng ngon. Không bán hoài. Hôm nay em gái đi với ai Cương? Dạ em đi với chị đồng nghiệp và cháu gái ruột ạ. Dạ, xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường. Hai bạn đều là những người truyền thống, kỹ tính, quan tâm đến gia đình. Nhưng mà nghe bạn nam bên đây chia sẻ thì mình thấy là bạn rất yêu thương gia đình của mình và muốn gắn bó với gia đình. Cái điều đó rất là tốt. Nhưng mà bên cạnh những cái chung, mình cũng phải suy nghĩ đến những cái riêng của mình. Khi mà mình đã có một cái gia đình riêng thì khi đó mình là trụ cột gia đình thì mình phải nghĩ đến cái gia đình nhỏ của mình trước. Cái suy nghĩ mà mình nhất định mình sẽ không bao giờ ra riêng đó thì mình khoan đặt nặng vấn đề đó trong giai đoạn này, nó sẽ không hay. Còn về phía Lan á, thì như chị nói á, là mình có nhiều điểm tương đồng. Nên là nếu mà được á, thì em cứ cho em và bản thân bạn trai đây một cái cơ hội để tìm hiểu nhau hơn. Xin cảm ơn ạ. Rồi, cảm ơn em. Em trai đi với ai? Em đi với chị dâu và một chị nuôi. Chị dâu có chị dâu trong nhà rồi, khỏe rồi. Chị dâu ơi. Dạ em là chị dâu. Em là chị dâu rồi. Dạ. Theo em nghĩ á, thì em thì cũng là được mà dễ thương, hiền. Hai bạn cũng có hợp tính với nhau nữa. Ở chung á, không hợp á, thì mình có thể xây một cái gia đình nhỏ riêng. Mình có thể ở riêng. Chứ ở trong gia đình thì cũng không có bắt buộc là phải ở chung nhà. Đó, thấy chưa? Gặp chị Dạ. dâu dễ, thấy chưa? Cảm ơn em nhiều. Bây giờ thế này nè, cái nhà tổ á, thật sự cũng phải nói là em bán. Đừng nói không bán nữa, ai kêu bán. Bây giờ ba anh ngăn ra, người nào lớn thì lớn hơn chút, người nào nhỏ nhỏ thì chia ra hoặc là chia đều ra. Ngang 20 chia làm 3 miếng lớn lắm à. Gần 7 mét ngang, 20 mét sâu Tại chứ bộ. mỗi người có một phòng riêng mà anh. Trời ơi, ông này ông Cương quyết sao mệt ông quá. Thôi kệ ông đi. Bây giờ chỉ 3 người 3 căn riêng được không? 3 cái căn 3 cánh cửa riêng được không? Đừng có đi qua đi lại chi. Trời ơi khổ Bây giờ ghê. ý là nhà tổ vẫn ở chung, miếng đất đó ngăn ra 3 cái gia đình riêng. Rồi thích thì mở cửa ra chung, không thích thì ngăn 3 miếng đất riêng. Ví dụ như anh lớn là ngang 7 mét và 20, rồi anh kế là ngang 6 mét và 20, còn nhiêu là em, được không? Cũng được. Cũng được. Được rồi. Được không? Được. Được chứ, cũng ở chung nhà mà đâu có bán đâu. Mà bán không? Không. Nói thôi vui thôi. Thật sự chị dâu em nói đúng đó. Còn chị nào có ý kiến nữa không? Thấy sao chị? Theo chị họ thì thấy sao? Chào MC Quyền Linh, Dạ. chào Cát Tường. Dạ. Em yên tâm đi, Nhiên nó thật thà lắm. Cha mẹ mất hết rồi thì muốn cho sống chung một nhà. Cái cô chị dâu này thì về nhà đã 10 mấy năm rồi. Thì coi Nhiên giống như là một đứa em trai chứ không phải là một đứa em chồng. Còn nếu mà muốn ra riêng để mà có cái gì riêng thì chị nghĩ cái chuyện đó không thành vấn đề. Chị nghĩ là hai đứa cũng nên có cơ hội với nhau. Dạ. Dạ. Dạ, rồi, cảm ơn chị. Rồi, cảm ơn chị. Rồi, bây giờ mở màn ra bắt đầu gặp nhau nói chuyện đi thì hiểu. Nhưng mà em sống truyền thống quá hả? Thường đi chơi đêm mấy giờ về? 10 giờ là em về rồi. 10 giờ về Thí rồi dụ đó. đi quá 10 giờ rưỡi về được không? Không. Em Sao vậy? đúng giờ là em về. Thí dụ về trễ kêu cửa em mở không? Cái cửa là gia đình mở. Ai mở? Anh lại mở nhưng mà nhiều lúc thấy anh thức khuya quá nên em không muốn về trễ. Thí dụ giờ vợ em rủ lâu lâu đi chơi mà 11, 12 giờ về rồi em chịu không? Thì lúc đó kêu anh ngủ sớm em, tại vì nhà đó có con hẻm nhỏ kế bên, anh em đi vô con hẻm đó được. Nghĩa là em có mở cửa không? Mở. Vợ em đi làm đêm về thường xuyên 11 giờ đêm được không? Thường xuyên 1-2 lần thì được, nhưng mà thường xuyên không được. Thí dụ như bữa nào đó vợ em mà đi về mà thấy trễ quá, sợ em không mở cửa hay là anh em không ra mở cửa rồi vợ em ở nhà ai đó được không? Em sẽ gắng đợi. Này nó thật thà quá. Thôi được rồi, hỏi gì cho biết thôi. Bây giờ Rồi. hai đứa gặp mặt đi nha. Mở rào. Rồi. Món quà tặng em. Tặng quà xong rồi hát luôn nha, hát tặng bạn gái liền luôn nha. Anh xin hát tặng em một bài hát là Khi Có Em Trong Đời.
Khi có nàng trong trái tim mình, lòng đầy ước mơ khi thấy em vui cười. Ánh mắt em sáng ngời lấp lánh trong nắng mai mùa xuân, cho hồn anh nồng say câu tình yêu anh muốn cho em mà lâu nay thầm dấu kín. Khi có nàng trong trái tim mình, bầu trời thắm xanh như mắt em trong chiều. Anh nắng thêm ấm nồng, gió hát lời khúc ca tình yêu. Em thần tiên hồn nhiên cho đời anh thổi hết cô đơn. Mùa xuân qua ngàn sang thăm, nỗi nơ bao năm dù có hao mòn, tình này dành cho nhau thiên thu ngàn đời đắm say ta thành đôi. Nắm tay đôi ta cùng đến chân trời mịt mù về nơi yên ưng, cho tình nồng như mơ hơi người yêu. Từ khi có em, hồn như áng mây bay về chốn thần tiên. Cảm ơn anh. Ủa, em rất hay. Quá thì căng dữ vậy. Anh xin tặng em một bài thơ mà anh tự sáng tác. Phụ nữ là Eva, đàn ông là Adam. Eva lúc thì giống cọp, lúc thì giống mèo. Cọp hay mèo là do Adam. Duyên nợ kết Eva và Adam lại với nhau. Trời ơi, gì vậy trời. Chắc tôi chết quá à. Dễ thương quá cưng. Được rồi, rồi ngồi xuống đi, ngồi xuống đi. Cảm nhận của em gái như thế nào về chàng trai đó? Thấy anh thì cũng vui vẻ, Vui quá đi chứ. hát cũng hay. Hay lắm rồi nha. Càng hay bữa nào anh cũng hát luôn á nha. Em có tặng anh một cái chậu xương rồng, thì anh có thể cho em biết cái ý nghĩa của cái xương rồng không ạ? Xương rồng thì nó chịu nắng chịu nước được, khẳng khái đứng giữa trời, mặc cho sa mạc, mặc cho nắng mưa. Mặc cho sa mạc luôn. Cây xương rồng nó cũng thể hiện cái tính cách của em. Bề ngoài nó rất là sần sùi, nhưng mà bên trong nó cũng muốn yêu thương. Thì mong anh sẽ hiểu được cái ý nghĩa trong đó. Thì nhà anh cũng có trồng cây xương rồng, anh cũng thích trồng cây xương rồng lắm. Ta nói là hiểu giùm cho con người Dạ, người ta. em hiểu. Hiểu gì, hiểu sao? Hiểu hình tượng giống như cây xương rồng, tính cách giống như cây xương rồng. Rồi bây giờ Em thấy cổ giống xương rồng không? Không, đẹp. Đẹp không? bây Đẹp giờ không? Đẹp. Em thấy có sao xuyến trong lòng với người đối diện không? Có anh, giống người trong mộng em 70-80%. Dễ thương mà. À. Rồi, bây giờ em hỏi cổ đi. Bây giờ em quan niệm tình yêu thế nào? Em thấy anh thế nào? Hỏi đi. Anh thấy em như thế nào? Quan niệm của em về tình yêu như thế nào? Thì nhìn anh thì cũng được, nhưng mà qua cái cách chia sẻ của anh á, thì em thấy là anh một người thì chưa có tính tự lập, chắc là cũng là khó tánh lắm. Anh thì không có khó đâu. Thấy anh vậy chứ anh rất dễ. Nếu chúng ta quen nhau thì khi nào em rảnh thì anh chạy xuống hay là... Công việc hiện tại của em là từ 4 giờ chiều đến 10 giờ tối. Thì nó cũng gọi là khó để hẹn hò. 10 giờ em phải về nhà rồi, giờ sao? Lúc đó mình về mình bàn lại với gia đình, nói là công việc của em nó như vậy. Từ bây giờ là từ 10 giờ em được phép ra ngoài được không? Chắc được. Em phải bàn gia đình ha. Em tự quyết định. Đúng rồi. Nó nãy giờ mới nghe có một câu hay thế đó. Vậy thì mình sẽ chọn cái nào? Chọn 10 giờ vô nhà hay là chọn 10 giờ đến đón cô ấy? Chọn cái nào? Chọn 10 giờ đón cô ấy. Được. Vậy có được chứ. Rồi mình nói quan điểm con cái đi. Em là truyền thống lắm, em thích trai gái thì nói luôn đi. Em thì trai gái đều được. Mấy người anh em thích trai hay gái? Anh em dễ lắm anh. Chị dâu á? Trai gái đều thương hả? Quan trọng mấy người đó nữa. Dạ. Vậy anh có thích con nít không? Thích chứ. Hồi mấy đứa cháu anh còn nhỏ anh thường chơi chung với nó. Chơi chung vui lắm. Nên anh rất thích con nít. Em thích chơi trò chơi gì? Bóng rổ cũng có, rồi đánh cầu lông cũng có. Có chơi banh đũa không? Không chơi banh đũa. Dù giờ vợ em về thích chơi banh đũa, em chơi chung được không? Banh đũa em đâu biết chơi. Ghẹo hoài. Bây giờ vô kế hoạch kết hôn đi nào. Kế hoạch như thế nào? Anh thì có lập một quỹ dành cho con cái hết. Ôi, Quỹ đám cưới hết. Chưa có vợ mà lập quỹ cho con cái luôn à hả? Tại vì em học nghề kế toán nên em tính toán rất kỹ chị. Em tính cho tương lai hết rồi. Tính nhà đó chia ba hay sao? Ở nhà đó không có bán rồi anh.
Dành tiền cưới vợ được nhiêu rồi? 500-600 chị. Trời ơi, cưới vợ mà 500-600 triệu luôn á hả? Cưới vợ dữ vậy? Dạ tại nhà em họ hàng cũng nhiều nên tính đãi khoảng 20-30 bạc. 20-30 bạc. Đúng là ngon hả? Đãi đâu? Đãi trong nhà thờ tổ luôn hả? Đãi ở Ái Quê hoặc là Thuận Kiều. Tính lô trơn luôn rồi đó hả? Dạ. Cái miếng đất cây bền 10-20 tới 10 cả chục tỷ á. Không bán mà anh, nó hỏi hoài. Bán họ hoài. Rồi, thôi được rồi, bây giờ vậy, tiến lên. Dạ. Tiến lên, cho em quá thiệt tình luôn, cho em một cơ hội nè. Giờ hai bạn nắm tay nhau để cảm nhận, nhìn thẳng vào mặt đối phương. Đố em dám hung cổ một cái đó. Dám. Được á, bản lĩnh á. Nhưng nếu giờ em rất là thương cổ, hai thương nhau, nhưng cổ nói giờ thôi bán miếng đất cái bên chia được không? Hả? Chịu không? Không. Dứt khoát luôn hả? Dạ. Dù con em lớn lên rồi muốn chia cái miếng đất đó được. Đã em nói em có quỷ hết mà anh. Thật sự nha, nãy giờ anh vẫn chơi thôi. Đây là một người số 1 đấy. Yêu thương vợ, lo lắng, chuẩn bị kỹ lưỡng. Không bán là không bán. Bao nhiêu không bán hết. Cho thấy được rằng lập trường của anh ấy rất là ok. Dễ thương lắm em. Để tìm một người này bây giờ hơi bị khó đó. Chứ anh có là anh bán lâu rồi đó. Chúng ta tiến hành bấm nút thôi. Em bấm không? Bấm. Cổ không bấm em bấm không? Em bấm. Cổ không bấm. Thì đã nói là duyên nợ mà anh. Nhưng mà cổ không bấm. Thì mình đến với nhau, đây là giờ cái duyên rồi. Cổ không đến. Mình cũng buồn thôi, buồn chút xíu. Cổ không bấm em bấm không? Em bấm. Em bán không? Em không bán. Bấm nhưng không bán đúng không? Rồi ta. Rồi, suy nghĩ thật kỹ nha hai bạn. Đó là Bấm một chàng đi em trai rất gái. thật thà. Anh lại em bấm đi em. Số 1 luôn á. Suy nghĩ thật kỹ và hãy đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2 Bấm Bấm đi em gái. 3. Bấm. Hết Trời thời gian. ơi. Bấm. Bấm đi em. Năn nỉ á, bấm đi. Trời ơi, say bóng bấm. Đứng lên Thấy đi em với ảnh cũng có nhiều cái tương đồng, nhưng mà em thấy ảnh không có cái sự lập trường. Lập trường quá trời từ đó. lập trường ngồi lại bấm giùm tôi cái đi. Năn nỉ á, anh nói em nghe nha, chưa bao giờ năn nỉ như thế. Bạn này rất là dễ thương luôn á, khó tìm lắm á. Bấm đi em. Bấm đi mà. Được đó. Dạ. Anh tin rằng em sẽ hạnh phúc. Anh bảo đảm bao luôn. Bấm đi em. Cho em suy nghĩ lại. Dạ không cần phải suy nghĩ tại vì em cái cảm nhận, cái cảm giác của em dành cho ảnh nó không có cảm xúc. Không cảm xúc vì điều gì? Em muốn một người chuẩn cái lời nói thôi. Anh sẽ tìm vợ cho em. Cảm ơn. Đây là hai bạn. Thật sự là cũng hơi bất ngờ và rất là tiếc. Đây là một chàng trai rất là thực tình mà thời buổi này rất là khó kiếm một người như vậy. Nhưng mà cũng không trách em được, có thể là do cái cảm xúc mình chưa có, đúng không? Hơi tiếc nuối, thật sự là chị hơi tiếc nuối. Những cái gì chúng ta chưa thấy được trước mắt, nhưng chúng ta sẽ thấy được ở tương lai. Hậu vận rất tốt. Có thể bề ngoài như thế, nhưng trong trái tim của chàng trai này là một trái tim nóng bỏng. Một cái sự yêu thương mà có thể khó có. Như vậy là chúng ta không có duyên với nhau. Các cô gái ngồi xem truyền hình ơi, hãy liên lạc với chúng tôi nha. Chàng trai này vẫn là số 1 của tôi đấy. Cô gái cũng có cơ hội dành cho nhiều chàng trai đấy. Hãy bấm nút chuyển về chúng tôi nha. Biết đâu chúng ta sẽ tìm được nửa yêu thương của mình. Hãy bấm nút cho hai người này nha. Thiệt. Trải qua mối tình nào chưa? Em được 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là lúc thời sinh viên năm 3 của em. Lúc đó là em có mở tiệm tô tượng, sau đó đó là khách hàng của em. Em cua luôn. Mối tình thứ hai của em cũng là một bạn điều dưỡng. Mình Minh Phát, năm nay mình 25 tuổi và hiện tại mình là nhân viên ngân hàng. Anh Linh cho em 1 phút 30 giây để em vượt lên chính mình đi đang run. Rồi cho em nghỉ phút 30 giây để chị Cát Tường sẽ mời bạn gái ra xem sao. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Xin mời bạn. Chào em.
Vừa bước ra là ở dưới khán giả ô vỗ tay quá chừng luôn. Biết tại sao không? Tại em xinh quá, vóc dáng như người mẫu vậy đó. Cảm ơn chị. Em giới thiệu về mình. Chị Cát Tường, chào anh Huyền Linh. Chào bạn. Chào anh phía sau tấm rèm kia và tất cả các bạn. Em tên là Trần Hồng Nga. Em năm nay 25 tuổi, hiện em đang là điều dưỡng. Điều dưỡng ở đâu vậy em? Dạ em làm tại bệnh viện Nguyễn Tri Phương chị. Mình làm công tác ở đó lâu chưa? Dạ em làm nay hơn 4 năm rồi chị. Nhưng mà xinh vậy trong khoa, trong bệnh viện không có ai để ý mình hả? Dạ cũng có nhưng mà chắc tại không hợp hay sao đó chị. Sở thích của em là gì? Em thì em thích nấu ăn nè, em thích đọc sách, đọc truyện cổ tích nữa. Rồi thỉnh thoảng thì ngắm mưa. Hả? Tắm mưa? Ngắm mưa chị. Ngắm mưa hết hồn, tưởng đâu là tắm mưa. Tắm mưa hấp dẫn à? Cái này ngắm mưa lên thôi chứ không phải tắm Ngắm mưa hả? Dạ. Bên đó bạn Nga làm điều dưỡng, bên đây là bạn Phát làm ngân hàng. Nãy giờ nghe Nga giới thiệu rồi, bây giờ bạn giới thiệu sơ sơ cho Nga biết đi. Sở thích của em là đi câu cá, cũng có một số tàn lẻ như là hát, nhảy. Rồi thôi Nhảy đi. Nhảy bên kia đâu có thấy đâu. Mình giới thiệu cái giọng hát hò của mình để bên kia ấn tượng cái đã. Cho em hát bài Riêng Một Góc Trời. Rồi. Tính Ngọc. Quá dữ. Vỗ tay. Tình yêu như nắng đưa em về bên dòng suối mơ. Em dữ ha. Nhẹ vươn theo gió mãi có thể xa rời chốn xưa. Tình như là ó rơi buồn trong nỗi nhớ. Chơi. Ủa em có ngậm gì trong miệng không vậy? Không, em có ngậm gì ơi chơi. Đâu, hát lại một câu coi. Tình yêu như nắng đưa em về bên dòng suối mơ. Hay chứ, công dễ thương nhận luôn. là có nét. Được. Đẹp trai nha, dễ thương nha. Hỏi bạn gái gì có ấn tượng gì không? Trời ơi, lên ta có thời Sao gian lên kia ơi. Dạ ấn cũng nhiều mà tượng cũng nhiều nữa. làm sao? Chưa hiểu. Tại dấu ấn ghi lại cũng nhiều mà em tưởng tượng ra anh cũng nhiều nữa. Tưởng tượng ra sao? Nghe cái giọng đầu á chắc bậm trợn. Bậm trợn? Sao vậy? Tự nhiên bậm trợn. Ém giọng lại nhiều quá em nghe có vẻ nó nặng nề, nó bậm trợn. Thật ra không phải vậy đâu, dễ thương Dễ thương lắm á. Bây giờ mình đáp trả lại đi em, mình đâu có thua được. Anh bậm trợn vậy thôi em dịu dàng, em nhỏ nhẹ chút xíu ha. Rồi. Mời em. Em đi trên cỏ non mong ôm đôi bờ đường đê. Em che nghiêng nắng lá chân rụng rè qua nhịp cầu tre. Quê hương em ở ngoại thành xóm nhà tranh. Em đi qua mấy sông giữa mấy đèo, dâu trèo lên đỉnh cao, mấy núi cũng lặn lội về thăm. Rồi. Hay quá. Hai người hợp đó. Người câu cá, người ngắm mưa, xong rồi hai người hát qua hát lại, hai người coi luôn. Bây giờ thích mẫu người bạn trai như thế nào? Em thích một người phải sạch sẽ nè, phải có công việc ổn định nè. Sạch sẽ là sao mới là sạch sẽ? Ví dụ như là không có mồ hôi trên cơ thể nè. Ủa chịu không mới có kỳ nổi. người ta làm mệt ra mồ hôi chứ. Không, làm mệt thì có quyền ra mồ hôi nhưng mà mình phải có cách khắc phục là Nhưng mình mà cái phải mồ tắm hôi nó rửa không gì được đó. hôi. Nó không được gọi là hôi quá, chịu không nổi chị ơi. Có không? Không, em thơm lắm anh ạ. Còn cái gì nữa không em? Em thích một người phải chân thành nè, phải biết tôn trọng những người xung quanh của người đó. Rất là ghét những người mà nói dối. Lỡ dại mà nói dối không tốt, nhất là thú thiệt với em. Đừng có để em phát hiện ra coi như là xong phim. Trời. Cô điều dưỡng nói chuyện quá ghê quá. Sao? Xong phim luôn rồi đó nghe. Đáp ứng được không? Đáp ứng nhu cầu đó không? Cái cuối cùng á thì em hơi hồi hộp ra, xúc động đậy một tí. Nhưng mà những cái đầu tiên là ok em được hết. Cái mà có cái gì mà sai trái hãy thú thật. Thú thiệt. À, trải qua mối tình nào chưa? Em được 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là lúc thời sinh viên năm 3 của em. Lúc đó là em có mở tiệm tô tượng, sau đó đó là khách hàng của em. Em cua luôn. Mối tình thứ hai của em cũng là một bạn điều dưỡng. Và trùng hợp này là bạn này làm bệnh viện Nguyễn Tri Phương bây giờ. Từ từ. Có khi nào là đồng nghiệp không? Từ nha, khoan nha. Coi chừng nhầm là xuống liền nha. Tôi coi tả sơ bạn hồi đó làm sao? Bạn hồi đó lùn. Mập lùn mang kiến đen. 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 Quê Cần Thơ. Không phải
phải rồi, vậy là không Có phải Cần rồi. Thơ không? Không phải, không phải. Em ở thành phố, em ở thành phố. Vậy không lộn. Không có Sợ gặp lại người xưa kỳ lắm. Rồi không sao bên này Yên khác. tâm, yên tâm. Bên đây không có lùn, bên đây cao. Không, em nghe cái giọng là em biết rồi. Có tật xấu gì không? Là tật xấu của em, cái gì mà em không thích á thì em cứ lải nhải em nói hoài, chẳng nói gì nào mà sửa hết đó rồi thôi. Giống như tí ở nhà em đi nhậu phải không, em nói hoài không được, em cứ đi lên đi xuống đi lên đi xuống, thì mới nói chừng nào mà tí nói thôi nó tao không nhậu nữa rồi thôi. Tí em mà chấp nhận em chứ bạn trai anh không chấp nhận đâu. Lại nhảy hoài nó ghét lắm. Đúng không Phát? Dạ đúng rồi chị ơi, em không thích bạn gái mà hay cằn nhằn em đâu. Bạn yêu cầu gì về người bạn đời của mình? Người bạn đời của em thì phải biết tôn trọng gia đình hai bên và tôn trọng những mối quan hệ của nhau. Hai là phải tự chủ và độc lập một tí, cũng như là nếu mà làm chấp nhận hy sinh công việc của mình tí thì lùi phía sau lo cho đời sống gia đình thì ok. Tức là bắt phụ nữ phải hy sinh cho mình. Không, hy sinh cho gia đình của chúng ta. Tại sao em không hy sinh mà bắt người phụ nữ hy sinh cho gia Dĩ đình? nhiên là em sẽ hy sinh bằng cách là làm nhiều hơn để lo cho hạnh phúc. Rồi, về hình dáng như thế nào, ngoại hình? Hình dáng thì cao ráo một tí, thích bạn nữ mặc váy, mặt tròn tròn bầu bịch, mà tóc đen. Ta chăm sóc bệnh nhân được, tức là ta chăm sóc gia đình được, phải không? Đừng có đòi hỏi nhiều quá. Vậy là được rồi, ha? Chấm rồi phải không? Bây giờ kéo màn lên gặp cái là ok liền nha. Kéo màn lên. 2 phút gặp gỡ nhau, bắt đầu. Có quà tặng Nga. Dạ cảm ơn em. Cho hỏi là Nga định lập gia đình năm bao nhiêu tuổi chưa? Nga không có hoạch định trước, chỉ là khi nào mà thấy hợp, thấy cái khoảng thời gian đó nó thích hợp thì mình sẽ tới thôi, chứ mình không có ấn định nhất thiết là phải tới năm như đó thì mình mới lập gia đình. Còn quan điểm tình yêu của Nga là gì? Yêu thì yêu chân thành, hết yêu thì nói thẳng, không lừa dối. Đúng rồi, Phát cũng thích sự thẳng thắn. Vậy còn Phát suy nghĩ thế nào về cái chuyện giữa tình yêu với lại hôn nhân? Phát gia đình Phát sắp tới có Phát yêu là cưới. Có không? Có. Có hứa nha. Có hứa. Mẹ em cũng biểu vậy á. Phải không? Dạ. Đúng. Bạn sẽ nói một câu gì để thuyết phục bạn Nga bấm nút? Nga có đồng ý là sau cái buổi hôm nay là cho Pháp cơ hội để mình tìm hiểu nhau nhiều hơn không? Đó là câu hỏi, phải câu tỏ tình. Kêu ông tỏ tình, ông hỏi ngược lại người ta. Lúc trước một bạn nữ dễ thương em hay bị đơ như vậy. Giờ nhảy cái. Anh đang ngồi chứ không có đang đứng. Đứng lên nhảy cái cho nó. Đó hồi nãy không có thấy, giờ thấy đây, con nhảy có gì lạ chứ. Tao quay đây nè. Đang tổ chức cho em xin miếng âm nhạc được không ạ? Bài Chỉ riêng một Quỳnh ta của Nguyễn Hưng. Để tôi nhìn bạn gái kìa. Cuộc sống thực sắc bằng tay chỉ riêng mình ta, tình ngày thanh to với những chú chim vừa qua. Ngày vui lại lên sau lòng thấy cô đơn lạ thường. Ngày em vừa qua thôi chỉ thấy trái đất chỉ riêng mình ta. Gian lắm rồi. Không được đâu. Dễ thương. Giọng này vui nè. Vui á, tôi không đạp á. Lần đầu tiên luôn anh. Nga phát biểu ý kiến đi chứ Nga. Nhảy thì cũng được, ráng mập xíu nữa thì chắc được. Điều dưỡng về, điều dưỡng cho người ta đi. Đúng rồi, tự nhiên mình mỗi lần có bạn gái là mình mập lên là không biết tại sao á. Chắc nhờ được chăm sóc đó. Hy vọng lần này cũng vậy. Rồi giá như mập lên xúc được hả? Rồi chúng ta hết thời gian. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. 3, 2, 1. Hết thời gian. Nhìn nhau rồi, lúng la lúng liếng rồi. Bây giờ nè, nắm tay thử coi giờ có điện truyền không nè. Nó bắn lộn tinh thần rồi chị. Chưa gì hết mà bấn loạn. Lý do tại sao Nga chọn bạn Phát? Em nghĩ tại vì cái suy nghĩ của bạn nó cũng, mặc dù là bằng tuổi với em nhưng mà cũng có vẻ nó chín chắn hơn chứ không giống như những người khác. Mở ràng ra đó, hai người tâm sự mà hiểu nhau á thì khoảng chừng nào chị có thể cho bên đàn trai bước tới? Không quan trọng về thời gian nữa. Hình như là cái mối tình thứ hai là anh có một đứa con còn nhỏ.
Con mối tình thứ hai là mấy tuổi anh? Cháu được 1 tuổi rưỡi, bây giờ cháu 2 tuổi rồi. Tôi tên là Kỳ Nam, tôi sinh 1956. Tôi nguyên quán ở Kinh Vĩnh Tế, Châu Đốc. Rồi tôi thì ở Sài Gòn. Rồi tôi là tốt nghiệp đại học bác sĩ thú y. Tôi là luật gia, tôi cũng có kinh doanh. Dạ. Rồi bây giờ mời em. Xin chào chị Hồng Vân. Em xin chào anh Quyền Linh. Rồi. Em là Nguyễn Thị Bích Hòa. Năm nay 45 tuổi. Hiện đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em là chuyên viên nghiên cứu về kinh tế ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho bên đàn gái biết chút xíu ưu điểm khuyết điểm của mình đó anh Kỳ Nam. Về mặt mạnh của tôi đó, tôi rất là quan tâm đến cái quyền con người. Tôi cũng rất yêu quê hương, yêu dân tộc. Đối với phụ nữ thì tôi rất là quý trọng và quý trọng luôn trẻ em. Đối với tôi đó, khuyết điểm thì cái thứ nhất á, về cái khuyết điểm về lớn tuổi. Cái thứ hai nữa, lớn tuổi đâu phải khuyết điểm anh. nhưng mà tôi cho là lớn tuổi. Cái đó không phải khuyết điểm anh ơi, có thể là cái đó mình tạm gọi là điểm yếu thôi. Lớn tuổi lấy vợ cũng có lắm, cũng là khuyết điểm. Cái khuyết điểm của tôi á, thì khi tôi mà lái xe trên đường á, tôi gặp những người bất hạnh á, thì tôi chạy qua tôi thấy rồi tôi phải đảo mất xe lại, rồi tôi xuống xe, rồi tôi cho ít tiền người đó. Cảm ơn anh. Em nói chị nghe cái điểm mạnh của em nè. Điểm mạnh của em là suy nghĩ tích cực, sống tình cảm, quan tâm đến những người xung quanh. Yếu điểm của em là hay quên, không ít đâu nhưng mà bây giờ tự nhiên quên hết. Tự nhiên quên hả? Tự nhiên quên. Anh đã có gia đình từ năm nào anh? Nếu mà kể hôn nhân không á, thì có 2 cái hôn nhân. Mà cái hôn nhân đầu tiên á, là người vợ tôi là bác sĩ. Chúng tôi có được 3 đứa con. 3 đứa con? Dạ, bây giờ 3 đứa con tôi ở Mỹ. Rồi sau đó thì cô ta viết đơn ly hôn. Lớn nhất bây giờ nó là kỹ sư công nghệ thông tin thì nó cũng khoảng 30 mấy á. Dạ. Cách nhau cũng 2-3 tuổi gì đó. Thì thằng đó là bác sĩ. Còn Út thì đang học y khoa. Dạ. Gái Út. Còn người vợ sau đó? Tôi ly hôn, vợ trước của tôi là bác sĩ thì tôi ở vậy 5 năm. Tôi sống một mình. Rồi trong 5 năm đó tôi buồn dữ lắm. Dạ. Rồi có những lúc tôi lái xe hơi về quê tôi An Giang á, rồi tôi nằm ở trong xe hơi rồi tôi buồn, rồi tôi nghe nhạc. Thì 5 năm sau thì tôi gặp lại một cái người bạn sau này. Lúc đó cô gặp tôi là 26 tuổi. Sống với cô này bao nhiêu lâu? Rồi sống với cô này được 5 năm. Rồi trong cái lúc mà tôi đi Mỹ về á, thì sáng hôm sau cô ta ẵm con đi. Tôi phải tìm rồi tôi chở con tôi về. Khi mà gia đình bên ngoại biểu cứ bắt về đi. Yeah. Anh xí em nói nhỏ anh, mình bớt nói cái cảm xúc của mình với cái người cũ để cái người mới bên đây người ta buồn á anh. Đàn gái giới thiệu chút xíu về bây giờ để đàn gái nói nha, tình trường của em như thế nào? Em đã kết hôn một lần, sau 6 năm thì chúng em chia tay. Và từ đó đến nay là 13 năm thì em chưa có một mối tình chính thức nào cả. Thì cũng có tìm hiểu một vài người nhưng mà có người thì họ cũng mắc cái bệnh ghen quá chẳng hạn, là em cũng sợ. Mẫu người đàn ông mà em nghĩ là em sẽ đồng hành đến cuối cuộc đời mình là như thế nào? Là một người đàn ông vững chãi, ấm áp, yêu thương em như chính cái con người của em. Có cái cách đối nhân xử thế tốt với mọi người. Còn anh Kỳ Nam, anh muốn tìm một người phụ nữ để có thể làm một người bạn tri kỷ với anh trên con đường còn lại là như thế nào anh? Thì tôi trong cái đơn tôi có trình bày đó, nếu mà dốc dáng á, thì giống như nghệ sĩ Cát Tường. Cái mái tóc đen bồng bềnh dài giống như là ca sĩ Mỹ Tâm. Đen mà quăng quăng á, đèn vợn sấm đó. Ủa anh Kỳ Nam giờ anh đang ở đâu là chính? Tôi ở Sài Gòn. Sài Gòn, nhưng mà anh đi về Mỹ hả? Tôi đi về. Anh là quốc tịch Việt Nam hay là quốc tịch? Ở quốc tịch Việt Nam. Xin chào nhà gái. Chào anh Quỳnh Linh. Chào chị. Bây giờ nè, mình cũng lớn tuổi rồi. Ví dụ hồi mà mở rào này ra đó, hai người tâm sự mà hiểu nhau á, thì khoảng chừng nào chị có thể cho bên đàn trai bước tới? Không quan trọng về thời gian nữa. Hình như là cái mối tình thứ hai là anh có một đứa con còn nhỏ. Còn mối tình thứ hai là mấy tuổi anh? Cháu được 1 tuổi rưỡi, bây giờ cháu 2 tuổi rồi. Anh giỏi vậy ta? Tức là tôi khỏe mà, ngày nào tôi cũng đi phòng gym mà. Hơi bị very good à. Cảm ơn. Tập gym hàng ngày anh hả? Tôi 6 múi ở bụng. Vậy anh hơn em nhiều lắm rồi. Em có 1 múi à? Với mối tình thứ ba này á, thì anh muốn có thêm đứa con nào nữa không anh? Chưa chắc để thì hỏi. Để hỏi đó. Nếu cô ta muốn á, thì tôi cũng đáp ứng. Em tức là mình có một đứa con 6 tuổi rồi phải không em? Dạ không, em là chưa có con ạ. Sống với nhau được 6 năm rồi em chia tay. Anh ơi, bên đây chưa có con anh ơi. Chắc ta muốn có con á.
Và em cũng rất là như Dạ. trẻ con, nhưng mà em cũng không có ý định có em bé nữa. Với cái tuổi 45 này thì đối với Bạn sức ấy khỏe không của muốn em thì nữa. em không có, nếu có đẻ thì em cũng không đẻ nữa. Nhưng mà hiện nay bé 2 tuổi đó sống với anh hay sống với bà xã anh? Cái cô thẩm phán mà giải quyết ly hôn vừa rồi đó thì cổ giải quyết con theo tôi. Dạ. Nhưng mà cổ nói là theo luật á thì con dưới 3 tuổi thì theo mẹ. Tạm thời bây giờ anh chưa có vợ, anh chưa có người phụ nữ để mà cùng anh chăm sóc đứa trẻ thì tôi quyết cho nó theo mẹ. Rồi khi nào mà anh thấy đủ điều kiện có người phụ nữ kế bên á cùng chăm sóc con á, Dạ. thì anh làm đơn thay đổi quyền nuôi con thì tôi sẽ giải quyết. Tức là giờ nếu mà anh có gia đình Tôi thì... vẫn cương quyết bắt con tôi về. Dạ, Dạ. rồi vậy là con có thể về với anh được. Đi với ai Em vậy? đi với cả bố mẹ em. Trước tiên tôi xin chào MC Quyền Linh Dạ. và nghệ sĩ Hồng Vân. Thực sự là tôi đang điều trị ở viện về cái khớp, nhưng tôi trốn viện tôi về để Trời ủng ơi. hộ cho con gái. Thế rồi là trước tiên tôi nhận xét về anh đây thì tôi thấy cũng rất là dễ thương. Có cái gì đó hợp vì anh cũng bên luật sư phải không ạ? Dạ, Tham gia chương trình như Hòa nó không có duyên, nó học thiếu, trước kia thiếu có nửa điểm là nó cũng đỗ, nhưng mà thôi nó cũng bỏ. Đến đây là một cái duyên rồi, bấm hay như thế nào đó thì nhường lại cho hai cháu. Dạ, cảm ơn bác. Cảm ơn chương trình. Dạ, chúc hai bác khỏe ạ. Anh Kỳ Nam đi với ai ạ? Dạ, tôi đi với đứa cháu. Tôi tên là Mỹ Hạnh, cháu của cậu Kỳ Nam. Năm nay tôi 69 tuổi. Má tôi là chị thứ hai của cậu Kỳ Nam. Thì giờ tôi có những cái lời nói là cậu tôi đã cũng gian dở hai đời, nhưng mà giái trời Phật cho kỳ này kết duyên hai người thành đạt với nhau. Cảm ơn cháu ạ. Bây giờ mở rào đi. Mở rào đi. Rồi mở rào. Anh có món quà nhân cái ngày đầu tiên mà gặp em ở trong cái chương trình này, một cái đó hoa 99 bông hồng. Trời ơi. Em cảm ơn anh. Em cũng có món quà tặng anh, nhưng mà món quà tinh thần. Dạ. Rồi. Đây là một bài mà em rất là tâm đắc. Ngậm lời ru mẹ ngày xưa, bà đưa mẹ đêm giấc chưa say nồng, để nay mẹ bế mẹ bồng, mẹ ru con cả tiếng lòng thương yêu. Lời ru bay bồng cành diêu, thân cỏ lặn lội mấy chiều sang sông. Lời ru ai đó ngóng trông, muốn về quê mẹ mà không có đò. Cảm ơn ạ. Cảm ơn em, cái bài rất là hay. Anh tiếp một bài. Mà hai bài được không nghệ sĩ? Dạ anh hát đi. Dạ. Hạnh phúc ở quanh đây đâu là chuyện bất ngờ, mà em không ôm lấy trong vòng tay biết yêu. Tình yêu trong tay đó em còn tìm đâu nữa, tình yêu trong tay đó em tìm hoài hỡi em. Rồi thư đi qua lại, cây nhờ môi với mai, anh đưa em vào phố lựa màu áo cô dâu. Em chọn màu hoàng yến nè, anh chọn màu hoàng oanh cơ. Thế rồi em giận anh đó. Anh xin lỗi. Hết giận chưa? Đã hết giận rồi. Rồi vương vỡ lại lành, ngày cưới anh đưa em về bên mơ. Bao nhiêu gã đợi chờ thất vọng ngần ngỡ, trọng hiền như con gái cưới vợ xin quá đi thôi.
Hàng xóm ra xem cứ khen hoài. Hay quá. Hay. Đến đây em cũng gửi tặng chương trình bài thơ ạ. Cảm ơn bạn muốn hẹn hò, cảm ơn ekip của MCV. Ông Mai và mối tuyệt ghê, kết duyên bao cặp nên đôi kịp đò. Bấm nút là đã hẹn hò, lắng nghe tim đập nhịp chờ nhịp trông. Đến khi hôn thì đã xong, vỡ òa hạnh phúc trông mong một đời. Xin cảm ơn. Hay quá. Em muốn hỏi gì vậy anh? Em muốn hỏi anh là quan điểm thế nào để mà về tình yêu mà để nó bền vững, hôn nhân bền vững á? Anh cũng định hỏi em lại câu đó nhưng mà em hỏi trước rồi thì coi như là có cái sự hòa hợp lẫn nhau. Trong tình yêu á thì mình phải chân thành, mình phải có một cái quyết tâm là sống với nhau trọn đời và chung thủy. Người chồng cũng như người vợ á, theo quan điểm của anh á, vợ nấu cơm, chồng rửa chén, cùng nhau nuôi dạy con và phải có cái kế hoạch nuôi như thế nào, rồi nữa nó học ở đâu và nó làm việc ở đâu. Thì cái kế hoạch đó thì mình phải có thống nhất với nhau. Rồi ngược lại thì chị nghĩ như thế nào? Về phía em thì em tất cả những cái điều anh nói thì là em đồng thuận. Và ngoài ra thì em nghĩ là cái mà để cho trong tình yêu cũng như hôn nhân mà bền vững là phải có sự tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau nữa, để lắng nghe, có sự lắng nghe để hiểu nhau. Vì khi mà vợ chồng mà sống với nhau á, mà có cái bất hòa, anh là cái người chủ động làm quà trước. Dạ. Đó, để giải quyết cái bất hòa đó. Cái thứ hai nữa, mình phải cùng nhau, tâm đầu ý hợp. Có xa một chút xíu á, thì mình cũng phải giữ gìn, mình phải bảo vệ cái tình yêu, cái hôn nhân để cho nó trường cửu, giống như là sông Hàn và núi Everest. Hết thời gian rồi. Quyết định trong vòng 3 tiếng đếm anh chị nha. Chuẩn bị. 3 2 1. Hết thời gian. Anh không bấm, chị cũng không bấm luôn. Dạ. Chia sẻ chút xíu tại sao chị lại không bấm nha. Tại sao vậy em? Về mọi mặt anh đều rất được. Nhưng mà em nhìn trong anh cũng như qua lời nói với cái sự trao đổi của anh thì chưa có cái cảm nhận được cái tình cảm của anh. Anh cảm nhận thế nào? Tôi cũng xin lỗi chương trình. Thì tôi cũng chưa có chuẩn bị được cái thời gian mà để mình tính những cái chuyện hôn nhân nữa. Dạ. Thật sự mà nói thì anh yên tâm. Hôm nay anh chị không bấm nút, nhưng mà ở trên truyền hình á rất nhiều người cũng sẽ tìm nút bấm cho anh, mà bấm nút cho chị ở đây. Trước đó nha, lâu lâu tôi biết em ít khi nào khen lắm á. Bà Mai bên đó chịu chứ bên đây chưa chắc chịu nha. Nữa chậm nữa, tôi đang đưa lên chút xíu cái chậm nữa. Ngon lành lắm à. Để coi có được nha. Không được thôi mình dọn hàng luôn. Hôm nay bạn nào cũng xinh hết trơn. Rồi mình tự giới thiệu về mình. Em Nguyễn Thị Ngọc Hiếu, năm nay em 30 tuổi. 30 tuổi trẻ quá vậy. Rồi Hiếu đang công tác ở đâu? Dạ em công tác ở Bình Dương chị. Bình Dương, mình công tác về cái gì? Kế toán chị. Xin mời bạn Nam. Dạ em chào anh Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn gái bên kia. Dạ em chào anh ạ. Bạn bên kia tên Hiếu nha. Dạ. Kế toán ở Bình Dương. Bạn tên gì? Dạ em tên Trần Thái Bình, năm nay 29 tuổi. Hiện đang làm kỹ thuật trưởng về máy tính. Thầy chữa bệnh về máy tính hả? Dạ đúng rồi. Bạn làm lâu chưa? 8 năm nay rồi. Quê mình ở đâu? Quê em là ở Châu Đốc, An Giang. Châu Đốc. Châu Đốc có đặc sản gì ngon không bạn? Có dương quốc mắm. Có khi nào bạn tặng bạn gái mắm không? Nếu bạn thích ăn mắm thì mình sẽ tặng. Tại vì mắm là có người thích, có người không thích. Không thích là tại sao không thích? Cũng giống như sầu riêng vậy đó. Khi ngửi cái mùi có người thích, có người lại nói nó hơi hôi. Hiếu có thích ăn mắm không? Dạ có nè. Đó rồi bên đây ta không có chê rồi đó. Thấy là được điểm đầu tiên thấy vô rồi đó. Hiếu mình đã có mối tình nào chưa? Dạ có, khoảng 4 đến 5 mối tình rồi chị. 4 năm mối tình, mà bao lâu rồi là chưa có? Dạ gần 1 năm nay em chưa có. Chắc là tuổi này cũng đi tới hôn nhân là được rồi đúng không? Dạ. Ưu điểm và khuyết điểm của bạn? Ưu điểm của em là tự tin, hòa đồng. Còn nhược điểm là em dễ tin vào người khác. Nói gì em cũng nghe hết chị. Mình phải sàng lọc trước, cái gì cần nghe và cái gì cần không nghe chứ. Dạ. Nhưng mà lý do gì suốt 1 năm nay là mình không có ai đeo đuổi hả? Lý do tại sao? Dạ cũng có chị. Nhưng mà họ đến với em á là hầu như giờ những có ý xấu xa không à. Ý xấu xa là sao?
đòi hỏi quá nhiều á chị. Đòi hỏi gì? Ông nào quá đáng vậy? Đòi hỏi gì? Dạ, đòi hỏi trong chuyện tình cảm á anh. Đòi hỏi tình cảm là đòi hỏi gì? Bắt cái phải yêu hả? Chưa yêu mà đã lên đi tới những cái chuyện sâu hơn rồi đó anh. Chuyện sâu là chuyện gì? Dạ rủ đi chơi xa anh ơi. Chơi xa mắc mới không đi. Nhưng mà em chưa có yêu sao em đi được anh? Đi xa mỗi người đi chơi mạnh ai chứ ở chứ gì mắc mới thì lo. Dạ em ngại ngủ chung anh ơi. Ai kêu rủ ngủ chung? Mấy bạn đó rủ ngủ chung. Bạn rủ à? Không được. Dạ. Bạn đó không được. Cho nên em cái này không được. Cái này tôi xác định là không được. Thôi bao giờ đi chơi với người ta mà rủ ngủ chung không? Khi nào mà tình cảm nó tới một cái giới hạn nào đó thì tới đâu thì mới rủ ngủ chung? phải là chín mùi rồi. Thì hai người đến với nhau là chuyện bình thường, nhưng mà khi đến với nhau thì cũng phải có trách nhiệm với Nhưng nhau, mà phải vui có chơi rủ thôi. chứ. Thôi thiệt rồi đó giờ có rủ ai chưa? Em không có rủ, chủ yếu là Rủ hả? không có phải rủ. Mấy mối tình rồi? Em cũng trải qua 3 mối tình rồi. Vậy là có ngủ chung rồi. Nhìn mặt biết rồi, cười khoái rồi. Bây giờ bạn muốn tìm kiếm điều gì ở một người đàn ông? Như thế nào thì sẽ phù hợp với bạn để bạn chọn cái người đó? Dạ phải có một cái suy nghĩ chín chắn, phải có sự quyết đoán trong mọi việc. Bạn đưa ra cái chuẩn người như thế nào? Ví dụ như là nhà cửa, tiền bạc, địa vị, vật chất, tuổi tác vân vân. Dạ, nhà cửa thì hai vợ chồng nếu như mà đến với nhau rồi thì sẽ mua nhà sống với nhau cũng được, chứ không cần phải có trước. Như vậy thì mình sẽ đặt nặng cho bạn trai quá nhiều. Và em có thể là góp với bạn ấy cũng được. Bạn trai nhỏ tuổi hơn mình, bạn có ngại gì không? Nhỏ tuổi cũng không sao, nhưng mà cái mặt phải già hơn em chị. Chắc luôn. Tại vì mình thấy mình cũng già lắm đây nhỏ rồi. tuổi nhưng mà bà bản lĩnh lắm á, làm cũng chức lớn à. Kỹ thuật trưởng là hồi dưới bạn có bao nhiêu người? Khoảng 4-5 người kỹ thuật. Tức là bạn quản lý 4-5 người đó. Dạ đúng. Vậy cũng được chứ bộ, bản lĩnh lắm chứ bộ. Tôi quản lý 4-5 người đó à. Bạn tìm cho mình đối tượng như thế nào? Thứ nhất là phải biết yêu thương mẹ mình. Yêu thương mẹ bạn hay yêu thương mẹ người Yêu đó? thương mẹ của bạn gái đó thì mới biết yêu thương mẹ của mình. Thêm một cái nữa là cũng đừng đi chơi khuya quá, nhưng mà nếu mà có em đi á, thì muốn đi tới giờ nào cũng được hết. Trời ơi, gì kỳ cục vậy? Ông này khôn ghê. Bạn gái đó phải biết tự chăm sóc và yêu thương bản thân mình. Khi mình yêu thương bản thân mình mới yêu thương người khác được. Mình rất chăm sóc bản thân của mình bạn ơi, rất là hoàn hảo hả? Mình thích rồi đó. Hiếu dự định là đến khi nào thì mình sẽ nghĩ tới chuyện kết hôn? Dạ được làm luôn chị. Được là làm luôn. Thì bạn thích người bạn nam là có cái ngoại hình như thế nào? Dạ cao 1m7 trở lên, tròn tròn tí, khoảng 70kg, khuôn mặt dễ nhìn là được rồi chị. Sao chị nghe cái giọng bên kia nó mỏng lắm? Giọng bên kia không có nặng vậy đâu. Cái điểm nào không thích không? Dạ không thích hút thuốc chị. Có hút thuốc không? Không có đâu chị ơi. Bên đây ăn trầu. Vậy thôi. Dạ vậy thôi chị. Cho chị cái từ. Con trời nghe giọng mỏng mà tướng cũng nặng dữ ha. Giọng mỏng nhưng mà tướng dày. Cao mét nhiêu? Dạ em cao 4m7 chị. Chừng nào cưới được? Nếu được thì trong năm sau cưới luôn. Bạn gái lớn tuổi hơn một chút có vấn đề gì không? Cái đó em không có quan trọng, dòm trẻ hơn em là được. Nếu như bạn chịu mà mẹ bạn không chịu thì sao? Chuyện hôn nhân là chuyện của em quyết định. Khi mà có bạn là mẹ em đều vui hết. Chắc miễn không? sao hai đứa biết lo với nhau là được. Chắc vậy nha. Dạ. Rồi được năm sau là cưới luôn đúng không? Dạ đúng rồi. Nay mẹ có đi không? Dạ không, hôm nay chỉ có bạn thân của em ở dưới. Rồi cho hỏi bạn thân chút nào. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Chào bạn. Bạn thấy bạn nữ bên kia có hợp với bạn đây không? Em nghĩ là hợp. Bình là một người đàn ông tốt. Chỉ có vấn đề là thường thì phụ nữ thích nghe nhiều hơn. Bạn ấy là thuộc mẫu người thích thể hiện qua hành động, không có thích bày tỏ tình cảm qua lời nói. Nhưng mà bạn ấy chăm sóc bạn gái rất là tốt. Cảm ơn bạn. Hiếu có đi với ai không? Dạ em đi với chị gái và ba bạn của em ạ. Chào chị. Dạ em chào chị Cát Tường và chào anh Quyền Linh ạ. Chị là chị sao? Chị ruột hả? Dạ, chị. Rồi chị ruột coi như thay mặt gia đình được luôn đó. Chị nhìn bạn Bình chị thấy sao? Dạ theo em thì em thấy bạn nam này mặc dù còn trẻ tuổi nhưng mà cũng chững chạc. Em thì em thích là người bạn nam có một cái gì đó nói chung là đặc sắc chút xíu chứ không cần là bề ngoài quá. Thấy bạn này đặc sắc không? Theo em thì em thấy là ok. Thật sự là như thế này, chị coi mặt rồi. Thêm chị của Hiếu nói nữa thì thật sự chị thấy bên kia mặc dù có nhỏ hơn tuổi không thành vấn đề. Công nhận là mặt bạn đó già hơn bạn. Nghe thêm bạn trai này nói nữa là tôi chịu rồi đó. Bạn không chịu là tôi chịu đó. Rất là men luôn. Bên kia chịu, cái bên chính đây là chủ chịu. yếu người đàn ông không cần phải đẹp trai mà người ta có cái tiềm ẩn gì đó nó rất là men. Mà chăm sóc bạn gái nữa là quá tuyệt. Người phụ nữ chỉ cần chăm sóc bạn gái, chỉ cần dạ. tìm một người đàn ông mà biết chăm sóc cho mình thôi. Chén màn lên ăn thua hai bạn. Nhưng mà bạn bỏ là bạn tiếc lắm á. Nha, nói trước đó nha. Lâu lâu tôi mới khen, ít khi nào tôi khen lắm á. Bà Mai bên đó chịu chứ bên đây chưa chắc chịu nha. Nữa chậm nữa, tôi đang đưa lên chút xíu cái chậm Đây nữa. cũng ngon lành lắm à. Để coi có được nha. Không được thôi mình dò dọn hàng luôn.
Cát Tường một beo quá. Dạ em chào Hiền Linh ạ. Sao anh? Dễ thương quá ta. Dạ em cảm ơn anh nhiều ạ. Anh bên kia á, thật sự anh nãy nói như chị em nói á, Dạ. người miền Tây dễ thương lắm, chất phát thật thà lắm. Dạ em cũng thích miền Tây anh. Để coi anh có rủ đi chơi xa không. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút để cùng cảm nhận và trò chuyện với nhau, để xem bấm nút hay là không bấm nút. Kéo màn lên. Hai phút bắt đầu. Em chào anh. Tặng em thôi. Em cảm ơn bạn. Em có cái gì muốn hỏi? Thôi anh hỏi trước em đi. Em có thích nấu ăn không? Dạ có anh ạ. Rủ chơi. Tại vì nãy bạn nói mà mới quen mà rủ đi chơi xa thì bạn không có chấp nhận được. Dạ đúng rồi. Đúng lý ra mình cũng có dự định là nếu mà tới với nhau trong hôm nay thì mình cũng đi. Bạn bè mình cũng dự định là dẫn nhau chỉ đi Cần Giờ thôi chứ không đi xa, đi trong ngày. Trời ơi. Mới gặp đi Cần Giờ hả? Không, tại tụi em dự định trước luôn rồi. Nhưng mà đi tối về hay mai về? Đi tối về Tao á. nói sáng đi chiều về rồi cứ cài hàng hoài. Đi Cần Giờ cũng được. Thì đi mấy bạn lận. Dạ. Theo bạn thì quan điểm trong tình yêu của bạn thì như thế nào? Mình á thì quan niệm là khi mà gặp nhau là một cái duyên rồi. Đến với nhau nó cũng là một cái duyên số, nên nếu mà đến với nhau được á thì cố gắng mà gìn giữ cái hạnh phúc. Nếu có cái chuyện gì bất đồng á thì mình phải giải quyết ngay trong ngày. Chứ để qua ngày hôm sau thì nó cứ ấp ủ từ từ, thì khi mà nó bùng phát ra thì lúc đó mình muốn cứu vãn cũng khó. Dạ. Chuẩn bị gì cho đám cưới chưa? Chứ bên đây dụ được là ai mà nói được năm sau là cưới. Dạ là em chuẩn bị hết rồi, mẹ cũng mong lắm rồi. Chuẩn bị sạp mắm dưới rồi ha. Hiếu muốn gì hỏi bạn trai đi Hiếu. Dạ, theo anh quan niệm như thế nào về tình yêu ạ? Cái đó anh mới trả lời rồi. Dạ hết rồi chị ơi. Trời rối luôn rồi kìa. Bắt chớp chớp rồi. Cảm nhận về đấy thế nào? Dạ em thấy rất hài lòng ạ. Rất hài lòng luôn. Dạ đúng rồi anh. Chung là em cũng ấn tượng rất là đẹp. Thích ăn mắm nữa. Đám cưới đãi mắm thất lời lên sao? Bây giờ nhìn là được hết trơn rồi đúng không? Dạ. Chừng nào rủ đi chơi xa mới đi? Khoảng nửa năm chị. Gì nửa năm để gì cô? Năm sau là cưới rồi. Trước đó nửa năm thì đi chơi được, nhưng cũng đừng có đi sớm quá. Đi chơi được nhưng không ngủ chung gì. Dạ đúng rồi, đi chơi gần gần thì được anh, chứ đừng có đi chơi xa quá, đừng có ngủ chung. Hai người nói gì mỗi người câu đi. Tình cảm lãng mạn vô. Chung quá hết mới nói gì ra. Nhìn thẳng vô mắt nhau coi có điện chạy gì chưa. Nói đi. Thôi bấm nút đi anh. Rủ đây bấm cái rủ anh Linh bấm làm chi? Để mình bấm nút đi anh. Trời nhìn mặt vợ chết không rồi. Bấm nút đi anh ơi. Nó nói gì câu gì thì nói câu gì không cho ngồi hoài khỏi bấm luôn. Mình bắt đầu hẹn hò hôm nay nha em. Dạ em đồng ý. Trời ơi. Cô này cũng muốn chồng lắm rồi Đàm ơi. Suy nghĩ gì vậy? Có chồng lòng con kia luôn hả? Dạ nó muốn lắm anh ơi. Suy nghĩ hả? Bấm nút đi em. Đồng ý luôn. Ok. Thôi còn gì để nói nữa đâu. Làm thủ tục thôi. Cặp này tới rồi. Ai đếm? Tự đếm. Anh đếm đi anh. 1 2 3. Tự chủ độc lập luôn, về tài chính về nút bấm luôn rồi đó. Hai người nắm tay. Không cái tình cảm. Không cái gì anh. Không đâu. Giờ không mặn. Thàm. Thơm không? Thơm anh. Cũng phê. Còn Hiếu bạn thấy thì sao? Dạ tay mà cái lạnh lắm. Lạnh run quá đó. Dạ. Cái mỏ có lạnh không? Cái mỏ thì ăn này kỳ quá. Vì cuộc sống nếu mà cứ gia vị nó không có gia vị thì nó buồn tẻo á. Hai là em muốn cô bạn gái đó thì có trưởng thành trong suy nghĩ một chút, Trưởng thành trong suy nghĩ. không quá là mè nheo nhà gì cả. Em thích như thế bởi vì cái công việc của em nó
tương đối là tiêu tốn em rất nhiều thời gian rồi. Thế vì vậy cái thời gian còn lại của em dành cho bạn gái thì chắc sẽ còn lại thời gian của em. Có mẹ nghe không vậy? Không. Em tên là Trần Nguyễn Bảo Thương, năm nay em 24 tuổi. Sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. Bảo Hương làm nghề gì? Dạ em làm thu ngân ạ. Thu ngân hả? Dạ. Ở quận mấy? Dạ ở quận 1 ạ. Quận 1. Rồi mời em trai. Vâng, lời đầu tiên cho phép em chào anh Quyền Ninh, chị Hồng Vân, chào bạn gái bên kia và toàn thể khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Em xin tự giới thiệu, em tên là Đinh Quốc Duy, hiện là cấp bậc thiếu úy, đang công tác tại sư đoàn 309, địa bàn đóng quân ở khu vực Long Bình Tân, Biên Hòa, Đồng Nai. Cụ thể là công việc của em là gì? Công việc của em là chỉ huy tham mưu hay là quản lý bộ đội, huấn luyện bộ đội để chiến đấu. Tham mưu huấn luyện bộ đội. Em có điểm mạnh và điểm yếu như thế nào? Giới thiệu cho đàn gái biết luôn đi. Điểm mạnh. Điểm mạnh là gì? Điểm mạnh của em là người em tự nhận thấy em là người vui vẻ, hòa đồng. Vui vẻ, hòa đồng và biết cách lắng nghe. Lắng nghe. Rồi gì nữa? Nói chung là ưu điểm thì em cũng không được nhiều, nhưng mà em cũng biết chơi rất nhiều môn thể thao. Yêu thể thao. Vâng. Có một cái tật xấu gì không? Đã có. Có, ví dụ nhát gái. Nhát gái. Tật này á là nhiều người nói tật tốt á. Nhát gái là mấy cô gái người yêu khoái lắm. Ha. Thôi, mời đàn gái. Mình nói đi, mình nói lớn lên đi để cho chú bên kia thấy là chú nói quá nhỏ. Dạ, nghe nắm câu tai lên mà không nghe hết được đó. Em có ưu điểm là vui vẻ, hòa đồng, sống tình cảm. Còn nhược điểm thì hơi lâu lâu cũng hơi khó tính. Cũng dạ cũng hơi Khó tính như ít thế nói. nào? Về vấn đề gì? Giống như bạn trai mà làm không đúng ý thì hơi giận tí thôi. Sao nói lớn lên lớn cho bệnh nghe. Giống như bạn trai mình đó mà làm không đúng ý mình thì hơi giận tí thôi. Dạ. Làm không đúng ý mình đó. Dạ. Rồi em có thích văn nghệ, thích ca hát hay nhảy múa gì không? Dạ em thì biết hát chút chút thôi. Vậy hả? Hát Dạ. hay không? Hát hay không bằng hay hát. Vậy hả? Rồi em sao ta? Chị muốn hỏi là em có mấy mối tình rồi? Dạ em có 2 mối tình. 2 mối tình? Dạ. Mối tình gần nhất là được 2 năm mà chia tay cũng gần năm rồi. Chia tay gần 1 năm rồi. Mà lý do chia tay? Thì em muốn tiến tới hôn nhân nhưng mà bạn đó thì vẫn chưa có sẵn sàng nên mình không muốn đi đến nữa. Em thích lấy chồng bộ đội? Dạ. Thích lấy chồng bộ đội, lý do tại sao? Nói lớn lên cho bạn nghe kìa. Tại vì mình thấy cái hình ảnh đó mình thích, cảm thấy mình an tâm. Mình an tâm đúng Dạ. không? Khi mà có một người chồng là bộ đội. Dạ. Bạn ơi, bạn nghe bạn xúc động không bạn ơi? Cảm thấy hôm nay thật may mắn quá chị ạ. Còn em có mấy mối tình rồi? Tôi thật với anh chị và mọi người ở đây thì em chưa có mối tình nào. Chưa có. Đúng như bạn ấy nói, bạn ấy nhát gái. Hồi đó giờ có nắm tay phụ nữ chưa? Không phải, cái đó thì chuyện bình thường, nhưng mà em sự là có thể là do không tìm được người thích hợp với mình. Chưa tìm người thích hợp. Hoặc là do là em không được đẹp trai lắm. Em đánh giá em không đẹp trai hả? Em Mình phải tự tin, mình phải có cái gì hơn nhiều người khác chứ. Chào cưng. Dạ. Chưa có mối tình nào luôn hả? Dạ chưa. Là tại vì là mình nghĩ là mình không đẹp trai hả? Dạ không, chắc là do em không tìm được người phù hợp với mình. Vì tính cách của em nó vui vẻ, hài hước, hay kiểu hài hước quá ấy ạ. Hay người gọi là nhây ạ. Nhây. Nhây vui mà. Anh hay nhây với chị Vân lắm á. Có những người đó ngồi ngay bên cạnh em đó cũng đâu có đẹp trai đâu, nhưng mà gái mê dữ lắm em ơi. Ta nói nườm nượp vậy đó, cho nên đừng bao giờ mình nghĩ là mình không đẹp trai rồi mình ngại, mình nhát gái, mình không có mạnh dạn để mà mình đi cua những người bạn gái khác. Tự tin lên em. Em thấy không? Kệ. Đẹp trai không bằng trai mặt. Tự tin nha. Ok. Nhiêu tuổi rồi này, nãy nó nhỏ quá không nghe được luôn á. Dạ em sinh năm 97 ạ. 97 là 22 tuổi, năm nay 22. 23. 23. Trời ơi. Chuẩn bị 24 rồi. Hồi nãy á, cái chú hồi nãy thì bằng xí ngầu. Chú này thì bằng Trê Phi. Đó. 23 tuổi rồi.
có bồ là được rồi đó, khoảng 2-3 năm nữa là phải lấy vợ thôi, đúng không? Nhưng mà ở bên đây á, là người ta muốn là thành lập gia đình đó. Cái người bạn trai trước á, là vì không có ý định tiến tới hôn nhân cho nên người ta giận, người ta bỏ đó. Người ta muốn xây dựng gia đình. Thì giờ mình nghĩ làm sao nè? Phải yêu nhau, hiểu nhau mới xây dựng gia đình chứ, từ từ chứ, còn trẻ Theo mà. em nghĩ thì em không dám hứa trước, nhưng mà nếu em và bạn đó hợp thì em hứa sẽ sử dụng hết sức mình để trao cho bạn ấy một cuộc sống như bạn ấy mơ ước. Nhưng bố mẹ có đồng ý không? Ví dụ giờ người ta nói là thôi yêu 1 năm thôi rồi cưới, tức là 24 tuổi là có vợ đó, thì sao? Thì em thấy sao? Thì Nói lớn lên cho người ta nghe, nếu đây mà đừng nhắm lỗ tai nghe nè. căn cứ vào tính chất công việc của em với căn cứ vào sự nghiệp của em, nếu mà em cảm thấy mà mình thuận tiện, bạn ấy cảm thấy thuận tiện thì khả năng mình tiến tới hôn nhân cao. Ăn thua là cái trái tim của mình, đúng không? Khi mình yêu lên rồi thì 1 năm, 2 năm, 3 năm, 4 năm là cái đinh gì, đúng không cưng? Hai đứa anh. Đúng không bé? Dạ. Dạ. Giờ chị hỏi nè, Dạ. chưa yêu bao giờ, vậy thì có tưởng tượng cái mẫu người bạn gái của mình phải như thế nào không? Vâng, cũng thú thật với anh chị và mọi người ở đây thì em là bộ đội. Nó là một công việc nó có tính đặc thù rất là cao, rất ít thời gian dành cho mình và cho người thân của mình. Thì vậy mong muốn của em là tìm một người thân nào Nói hiểu. lớn lên coi nè, nói lớn lên, nói cho đây nghe, nhưng mà thực sự bên đây đang nghe nè. Em muốn tìm một người nào hiểu và thông cảm cho công việc của em. Hai là em thích một mẫu bạn gái nào nó cũng hài hước giống em một chút. Hài hước. Đúng rồi, vì cuộc sống nếu mà cứ gia vị nó không có gia vị thì nó buồn tẻo á. Hai là em muốn cô bạn gái đó thì có trưởng thành trong suy nghĩ một chút, Trưởng thành trong suy nghĩ, không quá là mè nheo hay là gì cả. Em thích như thế bởi vì cái công việc của em nó tương đối là tiêu tốn em rất nhiều thời gian rồi. Đến vì vậy cái thời gian còn lại của em dành cho bạn gái thì chắc sẽ còn lại thời gian của em. Có mè nheo không vậy? Dạ không. Không, có mè nheo là nhõng nhẽo đó. Có nhõng nhẽo không? Dạ không. Không. Rồi có suy nghĩ là bạn gái mình là phải nước da như thế nào, mái tóc ra làm sao, cao bao nhiêu không? Có chứ, phải có một cái suy nghĩ trong đâu. Ví dụ là cao nhiêu nè. Anh ơi, anh nói lớn lên giùm em. Đó, thấy chưa? Người ta giận, nói lớn lên coi nè. Em rất thích con gái cao từ 1m6 trở lên. Cao 1m6 trở lên, mình mét mấy nhỉ? 1m57. 1m57 được không? Bớt 3 phân đi. Được đi ạ. hút 7 phân là thành 1m62 rồi. Vâng, yên tâm. quân đội của em là có kêu là 5 bỏ 6 lên thêm ấy để làm xấp xỉ à. Ok, rồi nước da làm sao nào? Thì đấy không quan trọng lắm đâu ạ. Ngoại hình em thì cô gái không phải có ngoại hình, nhất dáng nhì da đó. Giống chị được rồi. Thiệt không? Nói chứ Giống Vân hả? Em thích da trắng hay là nước da ngâm ngâm? Ta thích người hình dạng gì nè, vô vấn đề đừng có đánh trống lãng. Tôi muốn bạn này phải nói một câu là da trắng mới là giống tôi. Không, thích hình dạng giống vậy nè. Ủa, xin lỗi Linh à, tìm không có ra, nói cho Linh biết à. Đi im đi. Nè, thích da trắng không? Không, thích hình dạng thế thích này. Phụ nữ da trắng đúng không? Da đừng có nói chuyện da, thích hình dạng cứ đánh trống lãng hoài. Hình dạng vậy đúng không? Nghĩ đi. Nè, tròn tròn mõm mỉm á, là tôi nói nghe nè, là những người vượng phu ích tử nha. Tôi nói cho mấy người biết, đừng có tưởng à. Ủa đâu ai nói gì đâu. Thích dạng, hình dạng gì mà. Ủa ta kệ người ta, đi ra bên kia đi. Thứ gì đàn ông mặc sơ mi màu hường thấy ghét. Màu hường nó dịu dàng cho nó bớt tính đàn ông. Nhưng mà để hỏi bên này. Đó. Trời ơi, cưng quá trời đất không à. Da trắng hơn da tươi nữa. Trắng à. Tóc hơi là chai nắng chút xíu. Nhưng mà dễ thương, rất là dễ thương luôn. Ví dụ như trong quân đội á, có một cái điều khoản nào cấm quen người yêu mà tóc nhuộm màu này kia không? Không, em chia sẻ thật là em là người thích hiện đại. Ví dụ như xăm hình hay là nhuộm tóc thì em không quan trọng điều đó. Em đúng quan trọng rồi, cái bản chất con người hơn. Đừng có xăm cái gì tùm lum trên mặt thôi được rồi, đúng không? Em có mẫu bạn gái thế nào? Ta vừa mới hỏi rồi, mới hỏi hoài, hỏi bên đây nè. Hỏi mẫu bạn trai bên đây nè. Hỏi không hỏi ngược nữa. Bên đây hỏi bên đây.
tính nhắc lại cái mẫu hình bạn gái Nói Hồng đi. Vân. Không có nói nữa. Mắc cười quá. Đàn ông Rồi. mặc đồ màu hồng thế ớt. Em gái Dạ. thích cái mẫu hình lý tưởng làm một người đàn ông như thế nào? Dạ cao trên mét 7. Cao trên mét 7 rồi. Dạ. Cười là hiểu rồi ha. Cũng cỡ đây thế xuống thôi, 6 mấy thôi được rồi. Cái mẫu hình của mình mà còn quan trọng là mình cái gặp lần đầu tiên nữa. Có một mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ. Anh muốn em nói ra là Không, Linh đó. không có đâu. Thì nói đi cho ông vui, kệ nó đi. Không, lời nói không mất ta tiền phải nói mua từ mà. cái tim người ta chứ ai. Lời nói không mất tiền mua, cứ nói đi. Thích cho mập lòng hay nhau. thích ốm? Hơi Mập nhanh mập. Linh nói đi. Dạ người đàn ông của gia đình. Gia đình. Dạ. Chú bộ đội là số 1 chuyện gia đình luôn. Dạ. Đừng có lo. Đen giống anh Linh. Nó thích da ngâm đen giống như anh Linh vậy đó. Nói đi. Cầu được ước thấy ngộ lắm. Nói đi. Tội nghiệp thằng gái quá, cười rất tươi. Thôi kệ người ta, thấy không? Dạ. Ta nãy giờ tao gọi là đánh trống lãng cho quên cái hình dạng á. Cho mình ốm dữ á. Mình Rồi. gầy quá. Ai nói tôi mập. Thôi được rồi, thấy dễ thương thằng trai chịu rồi đó. Bây giờ là mình sẽ gặp người nhà, cứ góp ý sao nha. Dạ. Em gái đi với ai? Đi với bà ngoại, mẹ với mợ. Bà ngoại với mẹ với mợ luôn hả? Trời ơi. Rồi chào gia đình. Dạ, chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, hai MC duyên dáng. Chào và chúc sức khỏe mọi người trong trường quay. Bé Thương ạ, anh bên này rất là dễ thương. Nhưng mà chị đây là mợ hay là mẹ? Mợ. Là dạ. mợ. Dạ. Tôi là bà ngoại. Dạ bà ngoại, con nhìn được bà ngoại đi. Dạ. Mẹ. Bà ngoại với mẹ. Đây là mợ. Bạn trai bên này rất là dễ thương, con an tâm. Nhưng mà rồi còn cái cảm xúc khi mà hai đứa gặp nhau thì có bấm chuông hay không là việc của hai con. Dạ, cảm ơn chương trình. Rồi mẹ thấy sao? Mẹ nói một câu đi nào. Kệ nó. Đây bà ngoại cũng được. Bà ngoại. Ngoại nói một câu chưa rồi. Được không ngoại? Kệ nói đại đi ngoại. Bà ngoại thấy hai bên cũng được, nhưng mà cái sự quyết định của hai con bà ngoại không có tham gia được, vì cái này là hạnh phúc của hai con. Dạ. Ngoại tới đây hả? Rồi cảm ơn đàn gái. Em trai đi với ai? Em đi với lại bác của em và thủ trưởng trong đơn vị của em ạ. Bây giờ để bác nói trước đi ha, gia đình nói trước đi. Dạ, kính chào hai MC Quyền Linh và Hồng Vân, hai MC rất là gần gũi, dễ thương với khán giả, và kính chào quý khán giả có mặt ở trường quay hôm nay. Thì lời đầu tiên tôi xin cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho cháu tôi là Quốc Duy đã đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Và đối với nhà thì Duy rất là tự tin và năng động. Còn đối với ở cơ quan đơn vị thì cũng được đánh giá là có tinh thần học hỏi, cũng biết tự chịu trách nhiệm của mình. Thì qua chương trình này thì tôi nghĩ là sau khi mà hai bạn gặp nhau rồi á, thì hai bạn cũng sẽ có một cái nhịp đập giống nhau. Dạ, một lần nữa thì chúc hai bạn được nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống. Chúc hai MC và khán giả nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công ạ. Xin cảm ơn. Mời thủ trưởng của xin chào anh Quyền Linh với chị Hồng chào. Vân, cùng quý vị khán giả. Hôm nay thì tôi là Lê Trọng Khánh, Phó Chính ủy Trung đoàn, là chị Hy của em Duy. Em Duy là học trường sĩ quan pháo binh ở Hà Nội và vào trong công tác ở Trung đoàn 31, Sư đoàn 309. Như em Duy về đây 1 năm á, thì quá trình công tác là thấy em Duy là rất là chịu khó, hoàn thành tốt nhiệm vụ. Và trong cái điều kiện là đơn vị là trung đội trưởng, cho nên là phải quản lý bộ đội là nhiều, cho nên thời gian mà để tìm bạn gái thì nó cũng hơi khó khăn một chút. Cho nên là qua cái chương trình này và đặc biệt là hôm nay là gặp được em gái ở đây, tôi thấy hai bạn là có cái điểm tương đồng. Và cái niềm vui của chúng tôi là người anh ở trong đơn vị thì mong muốn là hai em là có cái tìm được tiếng nói chung, và chúc cho hai em là tiến tới là hôn nhân, và cái điều đó cũng là rất vui với chúng tôi. Xin hết.
Cảm ơn thủ trưởng. Bây giờ chúng ta mở rào cho hai bạn gặp mặt nha. Cái gì bà mối mà nhìn tôi hoài vậy? Muốn gây lộn nữa hả? Phải, tôi khó chịu cái áo hồng quá. Em muốn cái dạng giống chị Hồng Vân đúng không em? Thôi mở rào. Bắt đầu đi hai em. Có món quà tặng em. Vâng. Đây, tặng lại liền. Cái này là hồi sáng em làm, tình cảm em dành trong này. Anh sáng chưa? Cảm ơn em. Rồi. Một hồi là mất đó. Thực sự không thử đi là một hồi không còn một miếng luôn. Đó, người ta biết ngay. Tôi trong không nói gì luôn mà tự bạn biết luôn á. Ở đằng sau á. Sao nghi ngờ thua vậy trời? Vậy mà mở miệng ra là nói tôi tròn, mở miệng ra là nói tôi này kia nọ. Anh dùng thử đi. Thử Thử đi. Thử đi. Nghe lời chị đi, thử một miếng đi, xong để đó mất mình hối tiếc, hiểu không? Thử đi, còn nhiều để anh. Nói đi, nói cho bạn nghe đi. Tên gì chị quên rồi. Chị lo chị găm cái áo màu hường á, chị ghét quá chị quên tên luôn cả hai đứa. Em tên Duy ạ. Duy. Dạ. Em tên gì? Em tên Thương. Đó, Thương Duy, Duy Thương. Ăn đi cưng. Ăn đi. Thương làm cho Duy đó, nói em tự làm. Ăn cho mập cưng. Dạ em tự làm. Thương nó tự làm đó Duy. Trời, quay qua bển ông Linh, ăn ông mà chết trốn nữa. cái gì, ăn là ăn, trốn cái gì mà trốn biết thương. Ăn là ăn à? Ngon à? Ngon. Thấy chưa? Thương nó tự làm luôn đó. Ngon không? Thôi nói chuyện đi. Nói chuyện đi. Lấy nữa, một cái nữa cho tôi. Thôi nói chuyện đi, nói chuyện. Nè, một hồi không còn một miếng nào, không còn một miếng nào luôn, chị nói nghiêm túc. Không nói chuyện thì tính sao cưng? Đó, thấy chưa nè, ông trốn xuống dưới, bây giờ để mình ơn tôi lại nè. Trời, cái chiêu này của ông Linh tôi rành Chuyện quá mà. ăn uống tính sao? Bây giờ chuyện tình duyên làm trước. Bắt đầu câu chuyện. Đó. Rồi quay lại sau đi Duy. Duy, quay lại sau đi, thấy chưa? Anh có biết chơi thể thao gì không? Dạ. Trước hết là cảm ơn quà của em. Rất Dạ. ngon. Sáng anh chưa ăn sáng. Anh thì một là công tác trong trường quân đội, hai là tính cách của anh là rất thích thể thao. Duy nói lớn lên coi. Anh rất thích thể thao. Anh nói lớn xíu đi, em không nghe được. Anh rất thích thể thao đấy. Anh thể chơi được nhiều môn. Dạ. Bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, bóng bàn, nói chung chơi được hết. Dạ. Vậy là anh khỏe lắm không? Vậy mình thử thôi. Đâu ví dụ như là có thấy trái bóng cái bên nó là cái bóng này là cái gì, làm gì? Mặt chị Hồng Vân, bạn gái cùng toàn thể mọi người ở đây muốn thực hiện tâng bóng. Rồi em tâng đi, tâng thử. Em tâng không được, anh không phải là tâng bóng nghệ thuật nhá. Dạ. Vì sao đừng trúng em là được rồi. Vậy mà ở sân cỏ là chết với Duy ha. Em có hay đi đá banh không? Dạ em có. Vậy hả? Đá vị trí nào? Để vị trí thì em chơi được ở nhiều vị trí ạ. Tiền đạo, tiền vệ, hậu vệ, thủ môn em đá được hết ạ. Nhưng mà đá hay chắc là đá tốt nhất là tiền vệ và tiền đạo. Anh có thể hỏi em một câu không? Em suy nghĩ gì về bộ đội? Em thích bộ đội. Thích bộ đội. Dạ. Em có lý do nào không hay là Không, tại em cảm thấy cái ngành họ của họ rất là hay. Làm việc nói chung là giúp mọi người rất là nhiều. Nhìn chồng mình mặc bộ đồ quân đội thấy thích lắm. cảm ơn em. Thì cảm xúc đầu tiên anh gặp em là không hiểu sao đứng trước những cô ấy khác anh có thể, nhưng mà đứng trước em anh cảm thấy rất gần gũi. Anh cũng nói thật với em là cái câu chuyện em vừa nói với bạn trai cũ ấy, thì anh cũng hiểu mà anh không dám hứa. Anh nói rồi, anh không dám hứa với trước em điều gì cả, vì anh không thể nào hứa mà anh không làm được. Nhưng mà anh có thể hứa chắc với em là anh sẽ dùng
phần đời còn lại của anh. Nếu Mình hứa thì mình phải to lên cho mọi người cùng nghe cùng chứng kiến chứ. Đó, ghê chưa, thấy chưa? Duy ơi là Duy thấy chưa? anh hứa anh sẽ làm hết sức mình để Dạ. phát triển sự nghiệp của anh, làm sao có thể là no được cho em và cuộc sống của em mong muốn. Dạ. Rồi, cảm ơn anh. Rồi bây giờ hẹn hò thì sao nè Duy? Bây giờ Dạ. đó, em thấy cô gái này sao? Em phải nói cái cảm nhận của em, mở rào ra là cái cảm xúc của em sao? Mở rào ra em thôi chết rồi con ơi. Chết luôn. Chết luôn. Em thực sự anh ấy quan trọng cái cảm giác của mình hơn. Dạ. Vì anh tin vào cái cảm giác của mình. Là mở rào ra là thấy cảm giác hòa vỡ liền đúng không? Vâng. Còn em thương Cảm sao động thương? quá. Dạ. Ta đang nói đến cái chuyện yêu đương đó, với va với vẩn đi ăn cho. Anh chưa có mối tình nào mà anh mở ra anh cảm giác là sao? Anh chưa có mối tình nào nhưng mà Dạ. anh có kết bạn hay nhiều bạn là nữ hay Dạ. là có nói chuyện kia rồi, nhưng mà anh cảm thấy đứng trước họ anh không được tự tin lắm. Dạ. Nhưng mà không hiểu sao đứng trước em dũng khí để nói nếu mà mình không nút nữa thì em không nút nữa thì anh vẫn muốn là được kết bạn với em. Dạ. Còn Sao em nếu sao? em không bấm nút được? Còn em chắc chắn rồi. Hả? Em có bấm hay không? Dạ. Em có bấm nút hay không? Cái nút ở đâu ạ? Hả? Em thích thì cứ bấm trước. Nút bấm luôn, chả cần phải mối mai, chả cần phải Đúng rồi. 1, 2, 3 gì Tình yêu sắp mà. là Em cứ thích thế em là cứ bấm bấm. thôi. Còn em sao nè? Em cảm thấy anh này cũng khá thú vị nên muốn tìm hiểu thử. Đó thế coi như là cái nút nó chỉ chờ cái tay bấm một cái cạch thôi. Bây giờ chúng ta cho thêm chút cảm xúc nữa. Em hãy tiến gần cô gái, nắm tay cô gái, hai người đứng lên nào. Đấy. Không, bây giờ em phải hát một bài. Em phải hát một bài. Mấy người Đứng lên hát luôn. Mấy người bộ đội người ta thích những người con gái biết hát lắm. Đó, nha. Đứng lên. Nắm tay xong em hát đi, Đó, hát thì hát. Hai đứa nhìn thẳng vô nhau, nắm hai tay chứ không phải bắt tay. Lạnh quá. Đâu phải chiến sĩ đâu bắt tay. Rồi, nhìn thẳng Em vào hát. xin hát bài Sợ Yêu của Thanh Hà nha. Hát một đoạn thôi chứ em cũng không thuộc lắm. Sao lại sợ yêu? Tự nhiên sao hát bài sợ yêu gì vậy? Tại vì em thích bài đó. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi. Lý chỉ sợ lắm khi yêu mình quay trở lại, giờ những cảm giác lỡ dài, giờ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại. Hay quá. Anh thì hát không có hay. Dạ. Thôi để sau này mình hát cho nhau nghe nhiều hơn nhé. Thì bây giờ anh hát đi. Có hát được không? Em hát toàn bài buồn khổ, em để em tìm em nó vui vui. Kệ nó hát đại đi, hát bằng cả trái tim của mình đi. Sợ gì? Nào mạnh mẽ lên. Từ khi quen em phút ban đầu, cảm trong anh khác xưa nhiều năm, để anh cảm nhận tình yêu lớn nên đổi thay từng ngày. Anh biết kỳ trọng từng giây phút khi có em bên cạnh, tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hằng mong. Ở bên em bao nụ cười, no nắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Rồi chúng ta trở về vị trí. Rất thật rồi. Qua đây cứ. Để tay nút bấm đi. Hai bạn để tay vào nút bấm. Đó. Như thế trong trái tim của mình giờ sao rồi? Đó, tim ta đang đập đó. Nó vào gõ thật mạnh. Gõ thật mạnh ha. Phải ăn bánh thấy sao? Ngon quá trời. Ngon quá đúng không? Chờ chút ăn tiếp nha. Hết chưa anh? Hết rồi.
Từ đây. Thích thì bấm, không thích không cần bấm. Thật sự rung động chúng ta bấm ngay. Không ai không cần nói gì cả luôn. Không cần. Đừng nói à. Anh thích như thế đấy. Ơi, hãy mạnh dạn nhau làm trong thủ tình tục yêu. xong đi đã. Nếu yêu là mình nói yêu đấy, chưa gì nắm tay luôn, thấy chưa? Thế đó thì ta vậy đó. Đó. Bây giờ là có gia đình của bạn gái, mình xin phép là bắt đầu từ bây giờ cho tụi con hẹn hò với nhau, và con hứa gì đó với ngoại, với mẹ với gì đó. Nói đi, mạnh mẽ, mình bộ đội mà, mạnh mẽ lên. Thưa ngoại, thưa mẹ, thưa bác gái và thưa mợ, nói thật là con tham gia bộ đội là để bảo vệ những người con yêu thương, và con hứa em sẽ là người trong số đó mà con sẽ luôn bảo vệ và yêu thương em. Mong mọi người có thể cho con và em ấy cùng hẹn hò. Mẹ không nghe đúng không mẹ? Đó, mẹ không nghe. Nó lớn lên lại nào, nó lớn lên, lớn cho mẹ nghe. Con em phải nói lớn lên, chị đứng đây mà chị phải. Câu nói rất là ý nghĩa, rất hay luôn, nhưng mà mẹ chưa nghe. Đó. Bên đây là tôi phải vận dụng tới 40 năm trong nghề để tôi qua cái khẩu hình để tôi nghe, mà tôi còn nghe được câu được câu mất đó. Ngại anh chị. Nói lớn lên coi nào. Con tham gia bộ đội là để bảo vệ những con người con yêu thương, bố mẹ, con, người thân của con. Và hôm nay con đã biết thêm một người thân mà con sẽ luôn quan tâm và bảo vệ. Mong bà, bác và mợ tạo điều kiện cho con có thể hẹn hò với bạn. Bạn tên gì? Bạn tên gì? Thương. Tên Phương ạ. Thương. Tên Thương ạ. Bây giờ ngại quá anh quên ạ. Rối quá đúng không? Rối quá. Nói chung là dễ thương lắm. Rồi, em gái nói gì với bà lại... ngoại nghe chưa? Bà ngoại nghe chưa? Có, nãy nói ngoại luôn á. Nãy nói ngoại, mẹ với lại bác luôn đó. Cứ mạnh dạn lên, có gì mình yêu mình nói yêu, nhút nhát vậy nha. Ha? Đúng rồi. Bản lĩnh chính trị đâu. Đúng rồi. Đồng chí Thế Quý Duy. Đó. Mạnh mẽ lên nha. Đó. Để Thương á, Thương nói câu gì đi, Thương nói câu gì với bên gia đình của Thương cũng như là các anh, các thủ trưởng, cũng như là gia đình bên Duy đi. Dạ. Con nghĩ đến đây cũng là một cái duyên, nên đã gặp nhau thì mình nên cho nhau cơ hội. Con xin phép gia đình cho hai tụi con tìm hiểu nhau ạ. Dãy gọn vậy đó. Rất là ok. Duy. Đó. Không cái... Thủ tục đầu tiên là các bạn phải trao nhau nụ hôn đầu. Đúng rồi. Nào. Đó. Trong tình yêu phải mạnh mẽ lên như thế nhá. Giống như trong chiến đấu vậy đó. Mình phải bản lĩnh lên. Tối gì hợp chị bộ tôi nha. Rồi, vậy tốt rồi. Không? Giờ đây hai bé xem phim. Bỏ vô đây. Trời thiệt. Đó, giữ đây để hai đứa đi xem phim. Đạp xi này bóc 200. Đó, may mà hồi nãy đó nhờ tôi xui mà ăn được một miếng đúng không? Nhờ tôi xui với tôi ăn á, hai người mới thành công á. Tôi ngồi đây tôi ăn mà mệt lắm á. Không mà ngon, ngon lắm. Nói chung anh xin lỗi anh ăn nhiều hơn á. Còn sao để anh bù lại cho. Mốt em làm cho Duy ăn sau. Hả? Mốt em làm em cho Duy ăn sau. Thấy chưa, mốt làm cho Duy ăn sau. Trời ơi, rụng tim. Chúc hai em sẽ sớm tìm hiểu nhau và góp gạo thổi cơm chung nha. Hai đứa dễ thương lắm á. Nhiều gạo. Nó lớn lên, bây giờ mình nó lớn lên Duy. Cảm ơn anh chị, anh Quyền Linh và chị Hồng Vân và các bà, các bác, các mợ cùng với này thủ trưởng đơn vị tạo điều kiện giúp em tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò để tìm được Thương. Thì em xin hứa mang hết bản lĩnh đàn ông để yêu cô ấy. Tốt. Duy Thương, Thương Duy ha, hai cái tên rất là ý nghĩa. Rồi, chúc mừng các bạn nắm tay nhau. Chúc mừng các bạn đã tìm được một tri kỷ
Đó là một tình bạn tri kỷ tiềm năng đó. Gì tình bạn tri kỷ? Tức là một tình yêu luôn. Hả? Tình yêu rồi. Một tri kỷ đi thôi, Không có một tri kỷ đi, tri kỷ đi. Giờ đó, tri sẽ kỷ. tặng Quang ngược lại rồi. Cầm cho bạn. Cầm rồi nắm tay chặt lên Duy. Đừng buông tay nhau nha. Hãy nắm tay nhau đi suốt cuộc đời này. Rồi. Kinh tế muốn nhộn nên có rất là nhiều cái công ty, có nghĩa là làm ở ngoài công ty rồi còn trong nhà thì nông trại em vẫn làm chứ không phải là đem cho cô ở nhà phụ. Nếu mà bạn đồng ý thì có thể là em lập công ty cho cô làm luôn. Hai vậy cũng được, định hướng nha. Cổ nghĩ muốn là khoảng 1 năm nữa đám cưới thì em thấy gì sao? Em theo em nghĩ thì ý định nó cũng được chị ạ. 1 năm đổ lại thôi, không cần phải nhanh xa quá. Nghĩ lại vậy, để lâu quá đỡ cũng xa nhau rồi mất công mà ai lấy trước rồi bỏ người kia lại cũng thảm thương lắm. Giống như anh Linh nói hồi nãy vụ đó mình xé bỏ hết trơn đúng không? Xé bỏ. Cặp này là phải lấy cùng nhau một lượt. Nay xả xui rồi đó. Em tên là Phan Nhất. Hiện tại em đang ở Thuận. Năm nay em 34 tuổi. Công việc chính của em bây giờ là làm trang trại nông nghiệp. Ở đâu? Bình Thuận luôn? Dạ. Từ Bình Thuận vô đây luôn? Dạ, từ Bình Thuận em lặn lội vào đây anh. Làm gì em? Làm gì em? Dạ em làm bên trang trại nông nghiệp á chị. Trang trại nông nghiệp Bình Thuận vô đây. Dạ. Dạ. Rồi quay xong chương trình đi về lại luôn hả? Dạ, có vẻ em ở chơi 1-2 ngày về với mấy bạn bè của em trên này chị. Rồi. Cát Tường xin chào anh Quyền Linh và chào người bạn bên kia rèm và tất cả quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, em tên là Hoàng Thị Mỹ Hạnh. Hiện tại em đang làm công việc kế toán tại thành phố Hồ Chí Minh. Năm nay em 32 tuổi và em đến từ tỉnh Lâm Đồng. Lâm Đồng. Dạ. Nhưng mà hiện giờ đang ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ đúng rồi chị. Rồi bây giờ quen với một anh ở Bình Thuận, em có ngại đường xa gì không? Dạ quan trọng là cái công việc ở đó phù hợp với em thì không sao ạ. Ủa rồi thí dụ như là cưới nhau rồi em có chịu về Lâm Đồng không? Về Bình Thuận không? Dạ được chị. Được luôn. Dạ. Vậy thì thực sự với qua Lâm Đồng đâu xa đúng không bạn? Dạ đúng rồi em nghĩ là gần chứ không xa. Gần chứ không có xa, đường đó đi tắt rồi rất là nhanh. Dạ. Em nói cụ thể cái việc làm trang trại của em là em làm cái gì? Thì em thì trang trại của em thì có chăn nuôi và trồng trọt anh. Dạ. Thì em trồng trọt thì em trồng như là cây cao su và ruộng lúa. Còn chăn nuôi thì một số gia súc và gia cầm. Là cái đó của em luôn? Dạ, tại vì em là con út trong gia đình rồi cho nên là em quản lý và làm những công việc đó. Xin giới thiệu bên đây chủ trang trại. Rồi, mời bạn gái giới thiệu điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ, em xin phép giới thiệu điểm yếu trước đây. Em thì hơi nói chung là em cá tính, em thẳng thắn và hơi nóng tính. Rồi trong tình cảm thì em ít biết cách sẻ chia, thành ra là em quen mối tình nào xong cũng đổ vỡ hết trơn. Điểm mạnh của em thì em biết nấu ăn, rảnh rỗi thì em đọc sách và đi thiện nguyện. Ngoài ra thì em tự đánh giá em là một người sống có trách nhiệm và khi mà em làm cái gì thì em cũng cố gắng làm hết mình. Bạn trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ khoảng 3. Khoảng 3. Dạ. Mối tình gần đây nhất là bao lâu? Dạ chia tay cách đây khoảng hơn 1 năm. Mình quen bao lâu thì chia tay? Dạ hơn 2 năm. Bạn có hiểu tại sao mình chia tay với mối tình đó không? Em nghĩ chắc là do em là nhiều. Tại vì em là con gái nhưng mà em cá tính quá, giống như là em ít có biết cách thể hiện, ít biết cách quan tâm và đẩy cái mối quan hệ nó đi xa hơn. Vậy mình có rút kinh nghiệm không? Cho mối tình kế tiếp? Dạ hơn 1 năm đăng ký chờ đợi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì có rút được ít kinh nghiệm rồi chị. Mình xuống nước trước ha, mình quan tâm đến đối phương. Dạ. Nhỏ nhắn kệ ráng chiều chuộng bạn trai xíu thì mình sẽ được ha. Dạ. Chị nói em vậy thôi chứ chị làm không được. Em cái gì em nói một điểm mạnh điểm yếu gì bạn trai? Dạ em thì điểm yếu của em là em hay quên lắm anh. Hay quên. Nhất là em hay quên điện thoại á. Bạn bè rủ em đi chơi mà em bỏ cái điện thoại ra là em để đó luôn rồi chứ em không có khi nào mà em bỏ. Cái đó cũng là một ưu điểm đó em. Bị mình quên cái người kia biết tính về rồi gọi không bắt máy không sao. Có những lúc mình cầm cũng không bắt luôn. Không có được đâu nha. Không có được đâu nha. Khuyết điểm là lợi dụng nó làm ưu điểm đó. Dạ. Rồi còn gì nữa không em? Dạ, cái khuyết điểm thứ hai nữa là bạn bè hay rủ em đi chơi, em ít khi nào em từ chối lắm. Có nghĩa là khuyết điểm là còn ham vui. Cho nên em cần một người bạn gái để mà kìm lại cái sự ham vui của em. Dạ. Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em được 2 mối tình. Mối tình đầu của em là ở hồi sinh viên, thời sinh bỏ viên qua đó. đi. Dạ. Mối tình sâu đậm nhất. Mối tình sâu đậm nhất của em thì cũng là có mối tình ở đầu tiên đó anh. Tại vì người ấy học ở Sài Gòn nhưng mà có nguyện vọng là về quê, phải học dưới quê.
do gia cảnh gia đình như vậy thì tụi em có thư từ nhau thì 2 năm mấy thì cô ấy đã lấy chồng. Dạ. Nhưng mà em có khuyết điểm là ai mà em quen ai á là người đó có chồng à. Lạ với anh. Chị anh giống em á, em mà quen anh nào đừng thời gian không lấy vợ chứ. Thôi bữa nay mình xả xui cái vụ đó đi nha. Bỏ vụ đó. Đâu hai người thử trao đổi qua rèm coi mình hợp nhau không. Bây giờ em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào rồi em hỏi ảnh coi ảnh đạt được cái tiêu chuẩn của em không. Tiêu chuẩn của em thì thật ra là em quan trọng về tính tình là nhiều. Ngoại hình thì chỉ cần dễ nhìn và cao hơn em, nói chung là cao khoảng 1m65 trở lên, tại em hơi lùn. Hỏi ảnh coi anh cao nhiêu. Anh ơi, anh cao nhiêu nha anh? Anh đạt tiêu chuẩn 1m70 lần em. Dạ, vậy đủ rồi. Còn gì nữa em, nói luôn đi em. Em thì em thích một người sống có trách nhiệm và biết, nói chung là do là gia đình em cũng đông người lắm cho nên là sống biết quan tâm với, có thể là thương em thì phải biết quan tâm cả em và cả những người thân của em nữa. Điều đó anh đáp ứng được ạ. Dạ. Sao gì em thấy anh đáp ứng được. Còn gì nữa? Gì khó hơn đi. Dạ khó hơn hả? Dạ không, em cũng không có yêu cầu cao lắm đâu anh. Yêu cầu cao. Rồi tới em trai, em mong muốn cái người bạn đời của mình như thế nào? Với em một người bạn đời á, thì cái đầu tiên nhất là cái sự chung thủy. Dạ, chung thủy rất quan trọng. Cái thứ hai nữa thì vẻ bề ngoài thì dễ nhìn. Dạ, dễ nhìn thì nó có nhiều ý, nhưng mà theo em á thì nhất dáng nhì da, thứ ba tính tình. Dạ được anh. Vậy được ha. Dạ. Bây giờ em thử em hình dung thử coi bạn gái bên này như thế nào. Hình dung bạn gái bên kia thế nào? Em nghĩ là chắc với cái giọng nói này có vẻ là bạn có tiêu chuẩn đối với em. Có tiêu chuẩn. Dạ. Rồi, thôi được rồi. Mình sẽ qua bên kia coi đàn gái thế nào rồi thông báo cho anh coi nha. Em nhờ anh ạ. Rồi. Đi xem nha. Chào Huyền gái. Dạ. Anh ở Bình Thuận xa lắm, anh làm nông trại, nói chung là người ta gọi là nông nghiệp đó. Dạ. Coi như nông dân đi, em thấy sao, ổn không? Dạ, xa thì tính ra là Bình Thuận với Lâm Đồng thì cũng không có xa. Còn làm nông dân thì em cũng xuất thân từ ba mẹ em làm nông nên là cái đó cũng không là vấn đề. Không là vấn đề gì. Dạ, từ ha? nhỏ em cũng biết làm nông mà. Vậy là tốt rồi. Dạ. Em không thích gì ở người đàn ông? Em không thích thì cái em không thích nó cũng giống như mọi người, đó là em không thích cái tính gia trưởng. Là đàn ông mà tính toán keo kiệt quá em cũng không thích. Dạ. Còn gì nữa? Còn những cái nhỏ nhỏ thì em nghĩ là cải thiện được. Cải thiện được đúng không? Dạ. Nếu mà hai người đồng ý hẹn hò thì khoảng bao lâu anh có thể tiến tới với em được? Em muốn là khoảng 1 năm. 1 năm. Dạ. Để tìm hiểu cho nó kỹ ha. Dạ. Rồi. Chứ em sợ giữa chừng là anh bỏ em lấy cô khác. Sao vậy? Làm gì? Tại trước giờ em bị dính cái vớp đó nhiều lắm rồi. Anh cũng đang sợ nữa, chắc anh không bỏ đâu. Nhưng mà bây giờ cặp này á nha, để tôi qua tôi hỏi anh kia coi đàn trai chủ động sao. Xa vậy bây giờ trong thời gian hẹn hò như thế nào? Dạ, em chào chị. Rồi chào em. Bây giờ một người thì cổ lại đang làm việc ở thành phố. Dạ. Ví dụ mà cưới nhau rồi thì cổ sẵn sàng đi về quê em. Dạ. Nhưng bây giờ lúc chưa cưới thì em định là em hẹn hò với cổ làm sao? Bao lâu gặp nhau, gặp như thế nào, gặp ở đâu? Em nghĩ là nếu mà bạn gái mà ở Sài Gòn á, thì em sẽ sắp xếp ở Sài Gòn nhiều hơn. Em sẽ sắp xếp công việc và thời gian để gần với bạn, hẹn hò với bạn nhiều hơn. Sắp xếp làm sao? Trong này em quen ai trong này mà Dạ. em vô đây rồi em Trong này thì tao muốn đi chừng nào tao đi chứ. Hả? Bạn của em trong này rất là nhiều chị ạ. Thứ nhất là anh em họ rồi trong này rất nhiều. Có anh em ruột là ở ngoài quê thôi. Rồi đi vô đây rồi ngoài kia rồi cây cối ai coi rồi súc vật ai nuôi? Dạ có nhân viên hết rồi. Dạ có bao nhiêu nhân viên thì mình bộ vậy khư vậy nó mới lòi ra chứ. Dạ em có, nhà em thì có 3 người làm. Trời ơi, đông quá hả? Tại vì đó là chính, còn phụ thì sẽ kêu thêm. Ví dụ trong thời điểm mà mùa vụ nhiều thì sẽ kêu thêm. Nguyên cái trang trại có 3 người làm luôn. Dạ. Em không thích cái điều gì ở người bạn gái? Em không thích bạn gái mà nhõng nhẽo gì quá. Em không có đủ kiên nhẫn để mà nhiều đó để mà em dở ẹt. Đúng ra phụ nữ phải nhõng nhẽo mình còn khoái thêm nữa. Ý là nhõng nhẽo nhiều quá anh. Không chiều mà khoái. Thấy tự nhiên con gái mà cứ không nhõng nhẽo nó cứng quá không được, không thấy không? Nhõng nhẽo dễ thương. Dạ. Hả?
Nhưng mà giả tỷ bây giờ thí dụ như sau này mà cưới nhau đi, cổ về quê em ở đi, thì em định để cổ làm gì? Em nghĩ là ở dưới quê em vẫn có ngành kế toán để làm. Tại vì khu vực của em là nói hơi bị cao là kinh tế mũi nhọn, nên có rất là nhiều cái công ty. Có nghĩa là làm ở ngoài công ty rồi còn trong nhà thì nông trại em vẫn làm, chứ không phải là đem cho cổ ở nhà phụ. Nếu mà bạn đồng ý thì có thể là em sẽ lập công ty cho cô làm luôn. Vậy cũng được, định hướng ha. Cổ nghĩ muốn là khoảng 1 năm nữa đám cưới thì em thấy gì sao? Em theo em nghĩ thì ý định đó cũng được chị ạ. 1 năm đổ lại thôi, không cần phải nhanh chị xa cũng quá. nghĩ lại vậy, để lâu quá ở cũng xa nhau rồi mất công, mà ai lấy trước rồi bỏ người kia lại cũng thảm thương lắm. Giống như anh Linh nói hồi nãy, vụ đó mình xé bỏ hết trơn đúng không? Xé bỏ đi. Xé bỏ. Cặp này là phải lấy cùng nhau một lượt. Nay xả xui nữa đó. Ủa nhưng mà ở quê là em còn ba mẹ gì không? Về em còn ba mẹ. Mình về là ở chung nhà với ba mẹ luôn dạ đúng vẫn không? chung nhà ba mẹ luôn. Rồi ok, được rồi. Làm dâu để em hỏi cô gái nó dâu được sao? không em? Dạ được chị. Được, cô này được hết á. Rồi mình tham khảo ý kiến người thân đi ha. Dạ. Hôm nay bạn trai đi với ai? Dạ em đi với lại một nhóm bạn học của em, trong đó có 5-6 người gì anh. Nhóm bạn rồi. Bạn bè thấy sao, tình hình nãy giờ ổn không? Bạn thân của em ấy. Trước tiên em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Thì đầu tiên thì em cũng xin nói về cái tính tình của bạn nhắc của em. Thì sau gần 30 năm mà anh em chơi với nhau. Chơi thì, 30 năm luôn hả? Dạ, nói chung tụi em cùng lớn, cùng học và cùng ra đời. Thì bạn nhắc á, tính tình của bạn á, là một người rất là trực tính, thẳng thắn. Trong công việc thì rất là chăm chỉ và quyết đoán. Thì em nói là những cái lứa tuổi qua cái đứng cái chạc tuổi trở về đây á, chứ còn thời thanh niên á thì lúc đó thì không nói. Bạn á thì nói chung là sống rất là có trách nhiệm với gia đình, bạn bè. Còn nói chung nói với bạn bè thì rất là ok, đó là rất là nhiệt tình. Còn về gia đình á thì cũng xin hỏi bạn nữ thì bạn có thể nào là bạn có về coi như là cùng với bạn Nhất, nếu như mà mình hợp với nhau á thì bạn có thể về cùng với bạn Nhất là mình có thể mình quản lý cái trang trại đó, hay là mình có thể là nói chung là làm năm luôn, có được hay không? Dạ được anh. Cái đó nói chung là tại cái công việc cái gia đình thì nó đủ điều kiện và không có thiếu sót. Nói chung là kinh tế thì nó không có nó đầy đủ hơn người ta. Nói chung là cái đó là cái sở thích, nhưng mà anh cũng ước muốn là về vợ có đồng vợ đồng chồng nó sẽ hay hơn. Dạ. Nhưng bạn thấy bên cô đã hợp với đây không? Thì cũng nói với bạn Nhắc đó, thì bạn nữ bên này thì nói chung là cũng nhỏ nhắn, xinh. Nói chung là tuổi tác thì chắc có lẽ là cũng 9-10 rồi. Hai bạn thì chắc cũng là gọi là nó gần 9 rồi đó. Cái tuổi nó gần 9 rồi. Sắp rụng luôn rồi đó. Nói chung là sắp rụng rồi. Nói đại nó 9 luôn đi, nó khác luôn đi. Nói chung là gần rụng là khác luôn rồi. Theo mình thì nói chung là hai bạn cho nhau cơ hội thì tìm hiểu nhau thì sẽ hay hơn. Vậy là ổn đúng không? Dạ là ổn. Rồi cảm ơn anh. Bạn. Nhà bạn em đi với ai không? Dạ em đi với team lầy lội của em. Team đặt tên lầy lội. Dạ. Tại vì em nói luôn với anh Nhất là khi mà ví dụ mà có hẹn hò với em thì phải chấp nhận được cái team lầy lội kia của em. Đâu team lầy lội đâu Rồi cho hỏi em tên Linh là em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Em trong cùng với nhóm với Hạnh là trong cái nhóm hơi từ thiện ở Sài Gòn và cũng liên quốc tế luôn. Nên em cũng biết cá tánh của Hạnh rất là mạnh mẽ và rất là có trách nhiệm và hòa đồng, nên dễ gần nữa. Nên khi mà Hạnh làm điều gì thì phải dứt khoát và rõ ràng. Hạnh ơi, chị thấy Nhất ở đây thì cũng có cá tính,
cũng nói chung là nhiều người con út thì có lẽ là người ta hay vì cái của cải của gia tài của cha mẹ để lại thì người ta sẽ ỷ lại. Còn này chị thấy em ấy cũng có ý chí làm ăn này nọ thì cũng được, thì thôi nếu có cơ hội thì hai em cứ tìm hiểu nhau và trang trải lòng với nhau đi ha. Dạ em cảm ơn chị. Rồi cảm ơn chị. Có ai có ý kiến nào nữa không? Em cứ bên nói với em, nãy giờ em nhắc hoài đó. Em thấy được không? Em đó là nhoi nhất của đội từ thiện em luôn á. Nhoi nhất đó hả? Dạ nhoi nhất. Chị ơi, em thấy anh bên này nhìn cũng được ấy chị ạ, dễ gần. Theo em là hai người cứ tiến tới đi ạ. Tiến tới mọi việc em lo hả? Rồi kéo màn lên. Bây giờ để hai bạn gặp nhau nha, tìm hiểu rồi quyết định. Các bạn tự quyết định nha. Nào Kéo màn lên. Anh có bó hoa này tặng em. Dạ em cảm ơn anh nhiều. Em Hoa cũng học có cái món váy quà này. tặng anh, đó là một quyển sách, hy vọng là anh cũng thích đọc sách. Cảm ơn em. Rồi không gian này là của các bạn, thoải mái đi. Em thấy anh như thế nào? Em thấy anh hả? Dạ em thấy anh cũng chững chạc, nhưng mà em chỉ sợ là hồi nãy theo như anh nói thì anh thẳng thắn, mà em cũng vậy. Em chỉ sợ nếu mà về chung một nhà chắc hai thằng đàn ông như vậy là người đàn ông người phụ nữ. Theo anh nghĩ là mình thẳng thắn cái gì, nên thẳng thắn cái gì và cái gì không nên thẳng thắn, đó là mình hiểu nhau thôi. Chứ còn theo anh thì có những lúc thẳng thắn và có lúc không nên thẳng thắn. Dạ. Quan trọng là mình hiểu nhau. Lần đầu tiên thì anh gặp em thì cái chương trình này anh thấy có duyên lắm, và anh thấy em cũng rất là xinh. Dạ, Ngày hôm nay em là xinh nhất đấy. Dạ cảm ơn anh. Chắc có lẽ là dạ về cái khoản xinh thì em không có tự tin lắm, cho nên hôm nay em mới cố tình mặc bộ đồ nổi nhất. Xinh nhất thì em không dám nhận. Em cứ nhận đi, tại vì ở đây anh thấy bây giờ hôm nay và bây giờ anh thấy chỉ có mình em không à. Dạ em đúng. cứ nhận đi ha. Cảm ơn anh. Đối với em thì anh cũng là một người đặc biệt. Tại vì để mà được gặp anh ngày hôm nay thì em cũng phải chờ chương trình tới hơn 1 năm. Vậy à? Dạ. Anh may mắn hơn là có 1 tháng à. Vậy là em nghĩ là chắc chương trình có ưu tiên cho ảnh hay sao? Không phải đâu, bởi vì em biết sao những cái yêu cầu của em á, Dạ. đưa ra phải đi tìm gần như đúng yêu cầu đó, và cuối cùng anh này mới nộp vô 1 tháng thôi, thấy yêu cầu anh giống như yêu cầu của em, đưa ra luôn. Đó, rất nhiều người Chứ hỏi không là phải tại ưu sao tiên. là Dạ. đăng ký chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì bao lâu mới được gọi lên. Dạ. Thì cái đó Tường với anh Quyền Linh không trả lời được. Bao lâu là tùy theo cái yêu cầu bạn khi bạn nộp trong cái đơn á, mình ghi cái yêu cầu gì. Ví dụ bây giờ mình 30 tuổi, mình muốn kiếm một người 35 tuổi thì người ta phải tìm cái người 35 tuổi. Rồi 35 tuổi mà phải có cái gì, làm việc ở đâu, nghề gì thì người ta phải tìm. Khi nào tìm đúng được đối tượng đó người ta mới mời mình lên. Thì có nhiều người chờ hoài 1 năm, thậm chí có nhiều người chờ 1 năm rưỡi, 2 năm mới được mời lên. Nhưng có những người may mắn như anh đó mới có 1 tháng nộp vô. Cái cô này cũng chờ cái anh này 1 năm rồi nè. Đúng rồi đó. Đó, đúng không? Chưa biết mặt nhau nhưng mà ông trời bắt đợi ảnh 1 năm. Cái duyên đó em. Có cái anh kia mặt anh gì đâu mà anh yêu cầu một cô công chúa mà da trắng rồi tóc dài đủ thứ, kiếm 6 năm nay chưa có đó. Rồi đó mình nói chuyện ngoài lề, giờ vô tiếp đi. Cho anh hỏi là Dạ. hiện tại là em ở thành phố Hồ Chí Minh, là em làm bên kế toán à? Dạ đúng rồi. Em ở quận mấy à? Dạ em ở quận 11. Quận 11 à. Thì em có thích hay đi phượt hay là đi những du lịch rồi này kia khác nào không? Em thích đi du lịch nhưng mà đi phượt thì em chưa có đi. Nhưng mà hiện tại thì em thường là kết hợp đi du lịch với đi từ thiện luôn. Dạ. Anh nghĩ là cái vấn đề mà đi từ thiện đó, anh nghĩ là bây giờ là rất là hay và rất là ý nghĩa. Dạ. Anh nghe về em làm bên với là nhóm của em á, làm bên về từ thiện, anh nghe rất là thích. Hy vọng là nếu là sau này mình gặp nhau á, Dạ. em có thể là cho anh góp một ít từ thiện vào cái chương trình của em. Quá. Em ghi nhận tấm Mỗi lòng lần của anh đi và anh em chỉ cảm cần ơn anh bán rất là thôi. nhiều. Bán miếng đất nhỏ nhỏ. Bạn em mà nghe ai cho tiền là mừng lắm.
Anh cũng cho mà anh cho không được nhiều em ơi. Dạ không anh, tại vì dạ đúng rồi, với là làm từ thiện có nhiều cách chứ không nhất thiết là mình phải cho tiền. Để có cô nào mới cho tiền anh làm từ thiện nè. Làm từ thiện không phải là mình có tiền triệu mới làm được. Dạ đúng rồi ạ. Chỉ có tấm lòng 50, 100 cũng là từ thiện. Dạ. Ha, cái này mình không cần đòi hỏi đâu. Dạ. Rồi tiếp tục chuyện tình yêu nữa các bạn. Em có gì hỏi anh không? Em có việc hỏi đi. Bình thường thì em cũng nói nhiều, em cũng nhoi lắm, thì nhìn anh không biết nói nữa. Dạ hả? Anh đâu có đẹp trai đâu em, anh bình thường mà. Không, nói chung em mê trai đẹp, nhưng mà quan trọng là cái tính thì em thích hơn. Em là con thứ mấy trong nhà? Dạ nhà em thì đông lắm, và em là con thứ 5. Thứ 5 à? Dạ. Tính ra là anh ở chỗ nào Bình Thuận? Anh ở Gia An, Tánh Linh, Bình Thuận. Tánh Linh. Đúng rồi, Tánh Linh. Dạ. Thì bên em qua cũng gần. Với lại là mình cũng là gần nhau, rồi thêm em cũng có gốc miền Trung nữa. Dạ. Em gốc là sinh đâu? Dạ, ba má em là người Quảng Trị. Anh cũng Quảng nhưng mà Quảng Ngãi chứ không phải Quảng Trị. Dạ. Nó cũng gần đâu đó. Hy vọng là anh em mình cùng Quảng Hồn. Dạ. Hy vọng là anh em mình cùng Quảng Hồn. Dạ Quảng sợ. Quảng sợ. Bây giờ nói chuyện thân quá ha. Em có nhớ tên ảnh tên gì không? Dạ anh tên Nhất. Chính Còn xác. em có nhớ bạn gái tên gì không? Dạ em nhớ tên Hạnh ạ. Hay quá. Cặp này chờ nhau 1 năm rồi. Được. Rồi mình tính tới chuyện hôn nhân đi em. Nếu như mà hôn nhân lâu á, lắm rồi. nếu như vấn đề hôn nhân á, thì nghe em nói là em có thể về làm dâu. Dạ. Nếu như gia đình anh mà khó thì em nghĩ sao? Suy nghĩ lại. Chuyện không, em nghĩ khó ở đây là khó làm sao, tại vì em nghĩ quan trọng là cái cách sống của mình và cách cư xử của mình, chứ khó thì em nghĩ cũng không nói nữa. Khó tại vì em thì việc nhà hay nấu nướng hay các thứ thì em làm ok hết. Dạ. Vậy là quá tốt rồi. Anh nghĩ cái vấn đề nội trợ, nữ công gia chánh thì anh cũng được chút xíu. Dạ chút xíu là cỡ chiên trứng luộc rau hả? Thì vậy được rồi. Mà em nói nhà em khó, là khó làm sao nói rõ Nói về khó thì ý là anh nói vậy thôi, chứ thật sự thì gia đình anh làm dâu rất là dễ. Những người dâu như 4 chị dâu của gia đình anh là rất là ok. Rồi bây giờ mình hẹn hò sao? Hẹn hò tỏ tình đi. Nếu như mà để tiến xa hơn, để hiểu nhau hơn, với lại mình hãy cho nhau cơ hội. Tại vì cái khoảng thời gian này rất là ngắn, để cho anh và em biết nhau thì có lẽ là phải nhiều hơn. Cho nên anh hy vọng là em cho anh cơ hội. Còn bây giờ nè, mà em ở đây chơi mấy bữa là đi về lại Bình Thuận đúng không? Dạ. Bây giờ trong nhân tiện mấy bữa nay là phải tổ chức cái buổi hẹn hò đầu tiên liền. Dạ. Đúng không? Chứ đi về nhiều khi cả tháng mới xuống lại. Dạ. Bây giờ tổ chức cái buổi hẹn hò đó, mời cổ sao, tổ chức sao rồi nói. Nếu như mà hẹn hò luôn á thì em sẽ mời luôn cả nhóm của Hạnh đi cho vui. Em nghĩ là Tại vì hai cái em có khoảng 500 anh em thôi nha anh. 500 hả? Dạ. Tại ở phía bên bạn bè của anh là rất là hùng hậu, cũng hùng hậu lắm. Dạ. Rồi, micro anh, micro. Mời đi uống trà đá cùng nhóm. Anh có ý kiến như vậy. Không phải qua chương trình này á, cái lúc mà mình về á, em kết hợp giữa cái team lầy lội của em á, với lại cái nhóm lôi nhoi của anh như thế nào? Vậy thôi hả? Trời ơi. Dạ là mấy anh chị này đi cổ vũ là chủ yếu để gặp nhau, team loi nhoi gặp team lầy lội, cũng không quan tâm tới hai người em. Lúc đó là anh sẽ tách em ra rồi, em khỏi lo, em không cô đơn nữa đâu. Hay á, anh này được á. Được. Có nghĩa là mời bên đây đi nhưng mà để bên đây tiếp phải không? Dạ, Còn em chỉ có mình anh tiếp thôi đúng không? Rồi bây giờ một câu, mỗi người có 30 giây để ta nói những cái gì mà mình cảm nhận từ trong đáy lòng nha. Bây giờ mình có thể nói chơi, nói vui, nhưng bây giờ mình cảm nhận người đối diện. Bây giờ mình nói chuyện nghiêm túc để chúng ta quyết định. Nào 30 giây dành cho hai bạn, bắt đầu. Mỗi người một câu. Nếu mà nói về tình cảm thì anh nghĩ là anh sẽ nắm tay em. Nếu như em cho anh cơ hội, anh sẽ nắm tay em đi suốt quãng đường còn lại. Còn em thì tự nhận lại cái quá khứ thì em thấy bản thân em cũng đã bỏ qua khá là nhiều cơ hội,
Và khi gặp anh thì em nghĩ là có duyên thì em cũng không muốn bỏ qua cơ hội này. Hết thời gian. Nào, hãy để tay nút bấm. Để tay vào nút bấm đi. Rồi nào em xích lui, đúng rồi. Nút đây. Rồi. Suy nghĩ thật kỹ nhé. Nãy giờ là tuy rằng ít phút nhưng chúng ta cũng có thể cảm nhận được cảm xúc trong lòng mình, nhịp đập trái tim mình. Mình hãy suy nghĩ lắng động và hình dung xem đối phương có phải là một nửa của mình hay không. Quyết định bấm nút là để tìm hiểu và tiến tới hôn nhân, chứ không phải bấm nút chỉ để đi chơi, làm quen bạn bè rồi thôi. Suy nghĩ thật kỹ nha. Có rất nhiều người đang chứng kiến giây phút này. 1 2 3. Hết thời gian. Hồi nãy anh muốn làm gì anh cứ làm. Nói đó, nếu có cơ hội anh sẽ nắm tay em gì đấy. Đẹp không các bạn? Cũng hợp lý đó nha. Anh nghĩ rằng các bạn đủ chín chắn để có thể quyết định cái con đường tương lai hạnh phúc của hai đứa em. Hy vọng rằng những cái điều may mắn, hạnh phúc sẽ đến với hai bạn nha. Anh có ghé Bình Thuận với cũng gán cho ăn thăng long anh ăn nha. Dạ. Rồi, cho anh gửi chiếc vé xem phim của hệ thống Cinebox 212 để chiến thắng. Riêng cặp này là vì cô gái đã chờ đợi chàng trai hơn 1 năm rồi. Và hôm nay có 2 team ở đây mà hai bạn này là cũng đã chín rồi, vừa tuổi rồi, hôn nhau một cái để kỷ niệm ngày hôm nay. Chị ơi em mắc cỡ lắm chị. Cỡ gì nữa? Quá dữ. Em già rồi mà mắc cỡ ghê. Già đâu mà già, em mà già chắc chị chôn luôn quá. Mình đi em. Anh hôn em nha. Rồi dễ thương, anh hôn em nha. Né quá à. Mắc cỡ đỏ mặt hết trơn. Dễ thương rồi, gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Tặng bó hoa hợp với bạn ghê nha. Dạ. Tặng hai bạn máy nước nóng với nhãn hiệu Atlantic, máy nước nóng với nhãn hiệu Senton, với tổng trị giá là 7 triệu đồng để tặng hai bạn. Em cảm ơn chương trình rất nhiều. Em cảm ơn anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Chúc mọi người vui và rất là may mắn trong cuộc sống ạ. Cuộc đời quan trọng là chữ duyên, và ngay các bạn đã nhận được chữ duyên đó. Vấn đề chúng ta phát triển cái duyên như thế nào là tùy thuộc các bạn nhé. Hy vọng chúng tôi sẽ sớm nhận được tin vui của các bạn. Rồi, tổ chức đi chơi liền nha, Trân Dụng trong cái chuyến này nha. Sớm báo tin vui cho chúng tôi. Rồi, tay cảm ơn hai bạn. tay nhau qua ra nhá. Có quà thì quà. Nắm tay nhau, nắm tay nhau. Đúng rồi. Đi xem phim, đi chơi. Dạ em đi hai nha team, chị. chuẩn bị nha. Chị ơi em đi nha chị. Đi đi em. Đi về Bình Thuận luôn đi em. Đi à, cặp này tôi nghĩ là cô này đi á. Không, dễ thương mà. Hôm nay chúng tôi cũng đã hoàn thành nhiệm vụ của mình quý vị. Hai cặp đôi cũng đã nhấn nút. Điều gì tốt đẹp đến nó sẽ đến, và hy vọng rằng họ sẽ sớm gửi thiệp cưới cho chúng tôi.